Xin chào các bạn đến với kênh Xương Rồng Channel. Các bạn hãy click đăng ký và bấm chuông để theo dõi những clip mới nhất của chúng tôi về tiểu sử diễn viên ca sĩ Hồng Kông, phim TVB mới nhất dành cho các fan TVB nhé. Sau 38 năm, anh hùng xạ điêu 1983 đã ngậm ngùi nói lời biệt ly với 16 diễn viên trong phim, nhưng hình ảnh của họ vẫn còn đó trong ký ức của nhiều thế hệ khán giả. Phim có sự tham gia của các diễn viên Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Chúng ta cùng tìm hiểu nội dung phim và dàn diễn viên từ chính đến phụ của phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 sau 38 năm bây giờ ra sao nha. Các bạn nhớ bấm like và chia sẻ để ủng hộ kênh review phim, tiểu sử diễn viên Hoa ngữ TVB Xương Rồng Channel nhé. Những bộ phim kinh điển Hồng Kông vốn đã trở thành ký ức tuổi thơ của nhiều thế hệ, đặc biệt là thế hệ 8X. Trong đó có các bộ phim kinh điển như Bến Thượng Hải, Đại Địa Ân Tình, Nghĩa Bất Dung Tình, Đại Thời Đại, và Anh hùng xạ điêu bản 1983 cũng là một trong số đó. Bộ tiểu thuyết kiếm hiệp Anh hùng xạ điêu của tác giả Kim Dung có thể nói đã được chuyển thể thành phim không ít lần, có cả bản điện ảnh lẫn bản truyền hình. Bản phim 1983 là bản phim truyền hình thứ hai được TVB sản xuất. Đây cũng là bản phim mà TVB xếp vào hàng kinh điển. Anh hùng xạ điêu 1983 là một trong những tác phẩm nổi tiếng nhất của nhà văn Kim Dung. Bộ phim xoay quanh câu chuyện của hai nhà Dương và Quách có một mối quan hệ thắm thiết. Nhưng rồi do một vương gia người Kim đem lòng yêu phu nhân nhà họ Dương khiến cho cả hai gia đình bị chia cách, vợ chồng con cái mỗi người mỗi ngả. Người con trai của nhà họ Quách có tên Quách Tĩnh, là một chàng trai hiền lành thật thà và có tài bắn tên điêu luyện. Anh yêu Hoàng Dung, một cô gái thông minh lanh lợi trái ngược hẳn hoàn toàn với anh. Trong khi đó con trai nhà họ Dương là Dương Khang thì đam mê quyền lực, háo thắng, nhiều lần mưu toan hãm hại Quách Tĩnh lẫn những sư phụ của mình, nhưng rồi cuối cùng cũng phải chết một cách thật thê thảm. Phim còn nói đến 6 nhân vật võ lâm nổi tiếng là Đông Tà Hoàng Dược Sư, Tây Độc Âu Dương Phong, Nam Đế Đoàn Trí Hưng, Bắc Cái Hồng Thất Công, Dương Trùng Dương và Lão Ngoan Đồng Châu Bá Thông. Trên Instagram hôm 19 tháng 2 năm 2021, Lý Tư Kỳ khiến khán giả phấn khích khi khoe ảnh hội ngộ Huỳnh Nhật Hoa, Miêu Kiều Vĩ và Lưu Giang nhân dịp đầu năm. 4 nghệ sĩ từng rất được yêu thích khi đóng chung Anh hùng xạ điêu 1983 của TVB. Theo HK01, 4 nghệ sĩ có dịp tụ họp, hàn huyên nhân dịp đầu năm mới. Đã 38 năm kể từ khi Anh hùng xạ điêu của TVB trình làng xong, họ vẫn giữ mối quan hệ đồng nghiệp, bạn bè thân thiết và bên nhau mỗi dịp quan trọng. Trong bức ảnh chụp cùng 3 bạn diễn nam, Minh Tinh 71 tuổi khiến fan bồi hồi khi chú thích từng nhân vật trong phim thay vì nhắc tên các đồng nghiệp. Miêu Kiều Vĩ, Lý Tư Kỳ, Lưu Giang và Huỳnh Nhật Hoa lần lượt hóa thân thành Dương Khang, Bao Tích Nhược, Hoàng Nhan Hồng Liệt và Quách Tĩnh trong tác phẩm võ hiệp kinh điển. Bức ảnh hội ngộ của bộ tứ Anh hùng xạ điêu nhanh chóng thu hút hàng trăm bình luận từ khán giả. Họ thi nhau ôn lại kỷ niệm liên quan đến tác phẩm, đồng thời bày tỏ sự nuối tiếc, hoài niệm khi dàn diễn viên năm xưa đều đã sang tuổi xế chiều, đa số không còn hoạt động nghệ thuật sôi nổi như trước. Ông Mỹ Linh sinh năm 1959 mất năm 1985 trong vai Hoàng Dung. Năm 1983, ông Mỹ Linh đóng vai chính trong bộ phim truyền hình cổ trang Anh hùng xạ điêu chuyển thể từ nguyên tác tiểu thuyết võ hiệp của Kim Dung, gây chấn động thế giới Trung Quốc. Trong vở kịch, cô vào vai Hoàng Dung, cô phù thủy nhỏ thông minh nhưng hiểu biết rộng của đảo Đào Hoa, cô đã nhanh chóng trở thành thần tượng trong lòng của nhiều người hâm mộ điện ảnh. Với ngoại hình xinh xắn và kỹ năng diễn xuất vượt trội, cô đã mang đến cho vai diễn Hoàng Dung để đời, đồng thời đưa sự nghiệp diễn xuất của cô lên đến đỉnh cao. Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do TVB sản xuất. Phim có sự tham gia của Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Nên chuyện này đã bị ta nghĩ ra. Không ngờ chiếc giày này lại có một câu chuyện như vậy. Hàng Bảo Khô vì trúng độc của âm Bao Cốt Trảm nên mới chết. Người tập Ông Mỹ Linh tên tiếng Anh là Barbara Young, sinh ngày 7 tháng 5 năm 1959, mất ngày 14 tháng 5 năm 1985, là nữ diễn viên người Hồng Kông nổi tiếng thập niên 1980 với vai Hoàng Dung trong phim truyền hình Anh hùng xạ điêu năm 1983. Năm 1980, ông Mỹ Linh giành giải Á hậu 2 tại cuộc thi Hoa hậu Hoa Kiều tại Anh Quốc và đứng hạng thứ 5 trong cuộc thi Hoa hậu Hồng Kông năm 1982. Cô gia nhập TVB năm 1982 trong vai trò MC cho đài. Vẻ đẹp cá tính, rất Tây, nhưng ngôi sao vắng số này lại thành công qua những vai cổ trang. Ngoài Hoàng Dung, ông Mỹ Linh còn được người xem nhớ đến qua Tang Tiểu Tịnh trong Sở Lưu Hương Thiên Phúc truyền kỳ năm 1984,
Lâm Sở Yến trong Thiên Sư Kỳ Môn năm 1984. Ông Mỹ Linh là mỹ nhân đoản mệnh nhất showbiz Hong Kong. Từ giã cõi đời vì chữ tình, ông Mỹ Linh cũng là thí sinh Hoa hậu Hong Kong đoản mệnh nhất lịch sử. Ngày 14 tháng 5 năm 1985, ông Mỹ Linh mở khí gas tự sát tại nhà. Mặc dù được nhanh chóng đưa đến bệnh viện nhưng khi đến nơi mọi chuyện đã quá muộn. Tại hiện trường, cảnh sát cho biết, ông Mỹ Linh khi qua đời mặc một chiếc váy ngủ màu hồng, quyển lịch đầu giường còn lưu lại dòng chữ Darling, I love you tạm dịch, thân ái, em yêu anh. Cô mất khi cô trở nên nổi tiếng, ở tuổi 26. Thang Trấn Nghiệp cũng bị coi nguyên nhân gây nên cái chết của cô. Cái chết trẻ của ông Mỹ Linh đã khiến cho hình tượng Hoàng Dung do cô thể hiện khắc sâu trong lòng khán giả. Huỳnh Nhật Hoa trong vai Quách Tĩnh. Anh cứ lại nhải hoài. Có chuyện gì? Huỳnh Nhật Hoa tham gia phim Anh hùng xạ điêu năm 1983. Anh trong vai Quách Tĩnh, Huỳnh Nhật Hoa thể hiện được một Quách Tĩnh có tính cách trung thành, khờ khạo, bênh vực công lý, yêu nước thương dân, trời sinh một lòng hào hiệp. Anh tôn thờ Bắc Cái Hồng Thất Công như người thầy của mình, kết nghĩa với lão ngoan đồng Châu Bá Thông và chiến đấu gay gắt với Tây Độc nhiều lần. Khát vọng và tính cách của anh luôn thăng tiến theo thời gian. Anh và Hoàng Dung quen nhau ở Trương Gia Khẩu. Trải qua bao vui buồn, thăng trầm, cuối cùng anh cũng nên duyên với người yêu Hoàng Dung. Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do TVB sản xuất. Phim có sự tham gia của Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Anh cứ lại nhải hoài. Có chuyện gì? Chẳng lẽ em cảm thấy mình gặp nhiều chuyện lạ hay sao? Nè, mình ra phố. Huỳnh Nhật Hoa từng là tài tử nổi danh bậc nhất Hồng Kông, cùng Lưu Đức Hoa, Lương Kiều Vĩ, Thang Trấn Nghiệp, Miêu Kiều Vĩ. Huỳnh Nhật Hoa lập nên nhóm ngũ hổ tướng lừng lẫy những năm thập niên 90. Thời gian gần đây, làng giải trí Hoa ngữ liên tục đón nhận cú sốc khi hàng loạt bê bối ngoại tình chấn động cùng những vụ ly hôn ồn ào của các ngôi sao lớn bị phanh phui. Từ đó, công chúng dần mất niềm tin vào tình yêu thực sự trong giới giải trí. Thế nhưng ít ai biết rằng, bên cạnh các cuộc chia ly vẫn có những mối tình bền bỉ, đầy xúc động mà cho dù phải trải qua biết bao biến cố, bệnh tật, họ vẫn nắm tay nhau vượt qua. Điển hình là câu chuyện ngôn tình của gia đình diễn viên TVB Huỳnh Nhật Hoa và Lương Khiết Hoa. Hoàng Nhật Hoa sinh ngày 4 tháng 9 năm 1961 là nam diễn viên, ca sĩ Hồng Kông nổi tiếng trong thập niên 80 đầu thập niên 90, được mệnh danh là một trong ngũ hổ tướng TVB cùng Lương Kiều Vĩ, Thang Trấn Nghiệp, Miêu Kiều Vĩ và Lưu Đức Hoa. Với vẻ ngoài tuấn tú, phong độ, Huỳnh Nhật Hoa đến với nghiệp diễn một cách khá thuận lợi. Sau khi theo học lớp diễn xuất, anh chính thức đầu quân cho TVB khi mới 20 tuổi. Anh gia nhập đài TVB vào năm 1981, khi chỉ tròn 20 tuổi. Với ngoại hình lãng tử và hiền lành, anh thường được nhà đài giao cho những vai chân chất và nghĩa hiệp. Năm 1982, Huỳnh Nhật Hoa đã sớm nổi tiếng qua vai Quách Tĩnh trong Anh hùng xạ điêu 1982. Vai diễn khù khờ, cần mẫn và ngây ngô trong tình yêu đã được nam diễn viên thể hiện trọn vẹn và trở thành phiên bản Quách Tĩnh kinh điển. Suốt thập niên 80, Huỳnh Nhật Hoa tham gia rất nhiều phim của nhà đài TVB. Anh là một trong 5 người ngũ hổ tướng ám chỉ các tiểu sinh thời thập niên 80 gồm Miêu Kiều Vĩ, Lưu Đức Hoa, Lương Kiều Vĩ, Thang Trấn Nghiệp. Nếu những người kia đã sớm chuyển qua điện ảnh hoặc không đóng phim, thì Huỳnh Nhật Hoa vẫn gắn bó với nhà đài TVB cho tới hết thập niên 90. Huỳnh Nhật Hoa tiếp tục kéo dài duyên nợ với những bộ phim chuyển thể từ truyện của Kim Dung. Năm 1985, Huỳnh Nhật Hoa đảm nhận vai Viên Thừa Chí trong Bích Huyết Kiếm và nhận được nhiều lời khen từ phía khán giả. Sau 15 năm, Huỳnh Nhật Hoa lại tiếp tục đóng bản remake khác của Thiên Long Bát Bộ. Anh từ hư trúc được thăng cấp lên làm Kiều Phong. Sự nghiệp của tài tử sinh năm 1961 lại lên đến đỉnh cao lần nữa. Năm 1999, Huỳnh Nhật Hoa đảm nhận vai Hồ Nhất Đao trong Tuyết Sơn Phi Hồ, một tác phẩm khác của nhà văn Kim Dung. Trước đó anh cũng từng đóng bản điện ảnh của bộ này năm 1984 nhưng được nhận vai nam chính Hồ Phỉ. Ngoài phim của Kim Dung, Huỳnh Nhật Hoa cũng tạo được ấn tượng sâu sắc trong mắt khán giả với nhiều tác phẩm nổi tiếng như Dương Gia Tướng 1985, Nghĩa Bất Dung Tình 1989, Ông Trùm Trường Đua Ngựa 1993, Thiên Địa Hào Tình 1998. Năm 2002,
Huỳnh Nhật Hoa tỏ rõ sự bất mãn khi TVB bắt anh làm quá sức đến mức mắc bệnh nhưng trả thù lao quá thấp và anh đã quyết định rời khỏi nhà đài để lo cho gia đình, cũng như bắt đầu kinh doanh. Cũng từ đây sự nghiệp của Huỳnh Nhật Hoa mờ nhạt dần. Năm 2010, với lời mời từ Miêu Kiều Vĩ, anh đã trở lại màn ảnh TVB qua vai phản diện Thạch Đông Thăng trong hình cảnh. Thạch Đông Thăng từ một cảnh sát vì chính nghĩa, nay đã biến chất và muốn thay trời hành đạo. Đây được xem là vai diễn khó khi phải giằng xé giữa thiện và ác. Huỳnh Nhật Hoa đã thể hiện trọn vẹn vai diễn này. Tuy nhiên anh và TVB lúc này xảy ra mâu thuẫn vì đãi ngộ và lương bổng, nên nam tài tử đã lên tiếng chỉ trích nhà đài. Anh nói TVB bạc đãi diễn viên, khiến bản thân thất vọng. Hậu quả là TVB đã đưa Huỳnh Nhật Hoa vào danh sách đen để cấm vận, không cho xuất hiện trên các kênh của nhà đài nữa. Nam diễn viên lúc này qua HKTV, đài đối thủ của TVB để phát triển sự nghiệp. Xui xẻo thay, đài đối thủ lại không được cấp giấy phép. Thế là phim của Huỳnh Nhật Hoa đóng bị cất kho và sau này đem chiếu mạng. Sự nghiệp của anh cũng đi xuống từ đây. Sau Nam cả đời khổ vì vợ, là người chồng, người đàn ông mẫu mực, nhưng Huỳnh Nhật Hoa lại không có được cuộc sống hôn nhân như ý. Có người cho rằng Huỳnh Nhật Hoa cũng giống như Kiều Phong, tài hoa, lẫm liệt bao nhiêu thì đường tình duyên chắc trở bấy nhiêu. Năm 2000, hình tượng cặp vợ chồng trong mơ của Huỳnh Nhật Hoa và Lương Khiết Hoa sụp đổ khi cánh báo chí trột được cảnh vợ sao Thiên Long bát bộ tình tứ trong xe ô tô với chàng nhân tình ở Đài Loan. Người thứ ba phá vỡ gia đình Huỳnh Nhật Hoa được xác định là Kenny, cựu đồng nghiệp nam của Lương Khiết Hoa. Sự việc gây xôn xao dư luận một thời gian rồi lại lắng xuống vì chính Huỳnh Nhật Hoa đứng ra dẹp mọi tin đồn ly hôn và tuyên bố tha thứ tất cả cho vợ. Sau khi Huỳnh Nhật Hoa bị TVB đóng băng, còn HKTV không có giấy phép, thì năm 2014, Lương Khiết Hoa phát hiện bị ung thư máu. Quá trình điều trị tốn kém khiến tài sản anh tích góp lâu nay dần cạn kiệt. Mỗi tháng phí nằm viện và hóa trị của Lương Khiết Hoa tiêu tốn tới 200.000 đô la Hồng Kông, khoảng 600 triệu Việt Nam đồng, dẫn tới cảnh Huỳnh Nhật Hoa túng thiếu và vay mượn khắp nơi. Huỳnh Nhật Hoa lúc này không còn sự lựa chọn nào khác, đành trở lại với công việc để kiếm tiền chi trả viện phí cho vợ. Bản thân Huỳnh Nhật Hoa còn bị bệnh viêm gan nặng, anh đã đi hát hội chợ, tham gia khai trương các cửa hàng nhỏ để có thêm tiền trang trải. Ngôi sao một thời cho biết, khi biến cố xảy ra thì tiền bạc không còn quan trọng, mà vợ anh mới là quan trọng, nên anh sẽ làm tất cả để chữa cho vợ mình. Nhưng dù khó khăn đến mấy, Kiều Phong Huỳnh Nhật Hoa vẫn quyết tâm ở bên vợ. Tôi tự bảo mình phải chấp nhận sự thật và dũng cảm đối diện. Tôi cần truyền niềm tin và sức mạnh cho vợ, để cô ấy nghĩ rằng mình sẽ được chữa khỏi. Tôi rất bình tĩnh, chưa từng khóc và cũng không có cảm giác tuyệt vọng. Vừa chăm sóc vợ trong bệnh viện, vừa làm việc kiếm tiền. Huỳnh Nhật Hoa phải chịu áp lực quá lớn. Nhiều tin đồn về việc Huỳnh Nhật Hoa đến bước phá sản vì chữa bệnh cho vợ lan khắp Hong Kong. Có người còn cho rằng họ chính mắt thấy nam diễn viên nổi tiếng một thời bày hàng rong ở vỉa hè để mưu sinh. Từng là minh tinh được mến mộ nhất nhì TVB nhưng vì sớm dời bỏ sự nghiệp nên Huỳnh Nhật Hoa đã trở thành diễn viên hết thời. Dù muốn trở lại đóng phim kiếm tiền, ông cũng không nhận được lời mời nào. Huỳnh Nhật Hoa đành phải dựa vào danh tiếng năm xưa để biểu diễn ở hội chợ, tham gia khai trương các cửa hàng nhằm kiếm tiền nhanh chóng. Nhìn cảnh Huỳnh Nhật Hoa tuổi U60 vẫn vất vả đi khắp các sân khấu nhỏ múa võ tái hiện vai diễn đại hiệp trước kia để bán sản phẩm hay quảng cáo cho các thương hiệu. Không ít người hâm mộ của ông thở dài xót xa. Trời không phụ người có lòng, bệnh tình của Lương Khiết Hoa có chuyển biến tốt và suy giảm. Theo nguồn tin không chính thức thì tổng số tiền Huỳnh Nhật Hoa điều trị ung thư máu cho vợ là 7,5 triệu đô la Hồng Kông, khoảng 22 tỷ Việt Nam đồng. Gia đình hiện tại tuy không giàu có gì vì phần lớn tài sản đã bán đi để chữa cho Lương Khiết Hoa, nhưng Huỳnh Nhật Hoa vẫn không hối hận. Lương Khiết Hoa cho biết, nếu không có chồng vì mình mà lo tất cả, cô có thể đã từ giã cõi đời từ lâu rồi. Hiện giờ, cô con gái nhỏ của Huỳnh Nhật Hoa cũng đã trưởng thành và nối nghiệp bố bước chân vào làng giải trí. Huỳnh Chỉ Tình thừa hưởng nét đẹp từ cả bố lẫn mẹ, trở thành nữ diễn viên xinh đẹp, nóng bỏng. Nhờ danh tiếng và sự chỉ dẫn của bố nên con đường gia nhập showbiz của Huỳnh Chỉ Tình tương đối thuận lợi. Năm 2016, cô tham gia phim điện ảnh Tam Nhân Hành cùng Triệu Vi và Cổ Thiên Lạc. Ngoài việc đóng phim, Huỳnh Chỉ Tình còn làm người mẫu quảng cáo và sở hữu cửa hàng riêng để kiếm tiền phụ giúp cho gia đình. Huỳnh Nhật Hoa bị mẹ kế buộc tội bất hiếu.
Tài tử anh hùng xạ điêu được cho là đã nhiều năm không thăm hỏi bố, ông Huỳnh Quế 84 tuổi, và cũng không quan tâm ngó ngàng khi bố nằm viện. Bà Lưu Hoáng Trân, mẹ kế của tài tử Hồng Kông Huỳnh Nhật Hoa, trả lời phỏng vấn On cho biết, chồng bà mắc bệnh phải nhập viện, quan hệ cha con Huỳnh Nhật Hoa không tốt đẹp, bà khóc lóc, bày tỏ mong muốn Huỳnh Nhật Hoa tới thăm bố và trợ giúp về kinh tế. Bà Lưu Hoáng Trân khẳng định đã nhiều lần gọi điện báo cho Huỳnh Nhật Hoa tình trạng bệnh tật của ông Huỳnh Quế nhưng không được nên chỉ có cách nhắn tin cho nam diễn viên. Theo giới thiệu của Lưu Hoáng Trân, bà kết hôn với ông Huỳnh Quế năm 2007. Lúc đó, cuộc hôn nhân nhận được sự đồng tình của Nhật Hoa, nhưng sau đó tài tử ngày càng xa cách. Tôi và Huỳnh Nhật Hoa mới gặp nhau 4 lần. Từ năm 2009 đến nay, Nhật Hoa không đến thăm chúng tôi. Trước mọi thông tin trái chiều đăng tải trên các báo, diễn đàn, trên mạng, Huỳnh Nhật Hoa vẫn im lặng, ông dường như không muốn nói rõ vấn đề dù được nhiều báo phỏng vấn. Sau đó, Huỳnh Chỉ Tình, con gái của Huỳnh Nhật Hoa tuyên bố rằng cha mình đang làm việc tại Trung Quốc, khi trở về sẽ sớm nói chuyện với báo giới. Trong ngày 26 tháng 2, Huỳnh Nhật Hoa tham gia sự kiện tại Hồng Kông, ông ngay lập tức được truyền thông vây chặt. Tài tử này mệt mỏi nhưng vẫn rất bình tĩnh. Ông chào đón trước rằng luôn giữ kín các vấn đề cá nhân và sẽ tiếp tục làm như thế. Khi được phóng viên hỏi trong suốt thời gian cha mình nằm viện vì sao Nhật Hoa không đến thăm, ông nói rằng cảm thấy nghi ngờ có ai đó lên kế hoạch gây khó khăn cho mình. Tôi cảm thấy mọi chuyện như một kế hoạch được vạch sẵn. Tại sao mọi thứ lại xảy đến ngay thời điểm này? Tài tử gạo cội của Hồng Kông nói. Mặc dù Huỳnh Nhật Hoa không muốn đi sâu vào chuyện gia đình nhưng ông thừa nhận sự căng thẳng trong các mối quan hệ gia đình mình và cảm thấy hợp lý khi im lặng lúc mọi chỉ trích, cáo buộc bắt đầu. Tôi đã đề cập trong các cuộc phỏng vấn trước đây rằng tôi có mối quan hệ lệch lạc với gia đình mình. Tôi luôn độc lập và cảm thấy không thẹn với lương tâm. Tôi cảm thấy mọi chuyện tương tự một câu nói trong Phật giáo, bạn gieo nhân nào sẽ gặt quả nấy. Nếu luôn làm việc tốt, bạn sẽ không bao giờ gặp nghiệp chướng. Trong khi Huỳnh Nhật Hoa không xác định liệu sẽ đến thăm cha mình sau tất cả mọi chuyện, ông chia sẻ đã liên lạc với chị gái và họ đang cùng nhau xử lý những lùm xùm, cáo buộc này. Ông cũng nói thêm vấn đề trong gia đình phức tạp hơn mọi người nghĩ và hứa sự thật sẽ được công bố trong thời gian tới. Huỳnh Nhật Hoa 58 tuổi, đã ăn mừng cùng gia đình và bạn bè. Huỳnh Chỉ Tình đã phong ấn cha mình là người đàn ông tốt nhất thế giới. Huỳnh Nhật Hoa ngày hôm qua 4 tháng 9 năm 2019 đã tổ chức sinh nhật lần thứ của mình cùng gia đình và bạn bè. Khoảng 40 năm sau khi gia nhập ngành, anh thường đóng một số vai rất chính trực. Riêng anh là một người đàn ông tốt bụng. Anh không chỉ đi cùng người vợ ung thư để chống lại bệnh tật, mà còn mời nhạc trước điện ảnh vì bệnh tình của vợ anh Lương Khiết Hoa. Huỳnh Nhật Hoa là một người hâm mộ bóng đá. Hôm qua, anh ấy đã tập luyện bóng với gu đái rồng, Phan Giang Phen, Moji Agang, Wei Di Hào và những người bạn sống khác. Sau đó, Hugo cũng trao đổi quà tặng, và khoản thanh toán lớn đã được thực hiện. Con gái tôi, Huỳnh Chỉ Tình, sẽ đăng tải một bức ảnh với cha Huỳnh Nhật Hoa theo quy ước hàng năm, và năm nay, bánh của Huỳnh Chỉ Tình tặng cha là một chữ oát khổng lồ, không chỉ là một thông điệp, chúc mừng sinh nhật bố, mà hashtag còn niêm phong cha mình là người đàn ông tốt nhất thế giới. Tin rằng khi anh Huỳnh Nhật Hoa nghe thấy, anh phải vui mừng rơi nước mắt. Huỳnh Nhật Hoa bị cho là người tốt tuyệt chủng. Trước đó, Huỳnh Nhật Hoa cũng đã tham gia chương trình bạn trai của con gái ở Đại Lục với vợ là Lương Khiết Hoa. Anh đã kể về gia đình mình. Huỳnh Chỉ Tình, người sinh năm 1990, từ khi sinh ra đến tuổi thiếu niên, thực sự ít tương tác với cha mình, bởi vì Huỳnh Nhật Hoa dành gần như mỗi ngày trong phim trường. Chỉ vì lời nói của vợ ông Lương Khiết Hoa đã khiến Huỳnh Nhật Hoa quyết tâm nghỉ hưu. Huỳnh Nhật Hoa hét lên và nói, vợ tôi nói với tôi rằng tôi đã kết hôn với anh trong nhiều năm. Tôi dường như sống như một người mẹ đơn thân. Con gái anh nói cô có một người cha như thể cô ấy không có cha. Bạn phải quay phim mỗi ngày và không có thời gian để ở nhà với cô ấy. Mỗi ngày tôi đưa con đến trường. Tôi đi một mình. Tôi ở một mình mua sắm tạp hóa một mình. Tôi đưa con đi chơi. Anh ở đâu? Anh có để mẹ con tôi thêm một chút thời gian không? Từ lúc này trở đi, Huỳnh Nhật Hoa quyết định phân bổ thời gian của mình thật tốt và dành thêm thời gian ở nhà cho con. Từ đó, anh ta bắt đầu hiểu rằng anh ta đã bỏ lỡ sự trưởng thành của con gái mình. Vì vậy anh ta đã từ bỏ sự nghiệp và chọn gia đình. Anh ta vẫn không hối hận về quyết định này. Nghề nghiệp không phải là thứ tôi có thể có trong đời, nhưng tôi có thể sở hữu nó trong gia đình này, làm cho nó tốt. Tôi đã dành gần 7 hoặc 8 năm.
Tôi đã ở với con gái tôi nghĩ rằng tôi rất hạnh phúc. Nhiều cư dân mạng đã rất xúc động khi nghe nhận xét này, và anh ấy thành thật hơn đàn ông người cha tốt, người chồng tốt, người đàn ông tốt, người mẫu tốt. Có rất ít người đàn ông đặt gia đình lên hàng đầu. Miêu Kiều Vĩ trong vai Dương Khang. Miêu Kiều Vĩ tham gia phim Anh hùng xạ điêu năm 1983. Anh trong vai Dương Khang, Miêu Kiều Vĩ thể hiện được Dương Khang thông minh và lanh lợi, ngoại hình đẹp trai và khí chất tuyệt vời, nhưng cũng đầy mưu mô. Mẹ ruột và cha nuôi chiều chuộng anh đủ mọi cách, từ nhỏ đã lớn lên trong hoàn cảnh tốt đẹp. Bị ám ảnh bởi sự giàu có của hoàng tộc Triều Kim, sau khi biết được cuộc đời của mình, anh ta tiếp tục đi theo kẻ thù của mình là Hoàng Nhan, Hồng Liệt, và muốn kế vị ngai vàng nước Kim. Anh kết duyên với vị hôn thê Mục Niệm Từ vì võ công của nàng. Sau đó vì Âu Dương Khắc ức hiếp vợ nên Dương Khang đã giết chết Âu Dương Khắc, thờ Âu Dương Phong làm sư phụ. Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do TVB sản xuất. Phim có sự tham gia của Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Miêu Kiều Vĩ là một trong ngũ hổ tướng bên cạnh những tên tuổi quen thuộc như Huỳnh Nhật Hoa, Lưu Đức Hoa, Lương Kiều Vĩ và Thang Chấn Nghiệp từ 1983 đến 1991. 30 năm sau thời đỉnh cao sự nghiệp, Miêu Kiều Vĩ vẫn giữ được phong độ Diên. Về độ phủ với khán giả, anh vượt hơn hắn nhiều đồng nghiệp cùng thời, và nổi tiếng không kém gì Thiên Vương Lưu Đức Hoa. Ở tuổi U60, người già, trẻ nhỏ vẫn chiều mến gọi Miêu Kiều Vĩ là anh ba. Miêu Kiều Vĩ không chỉ là một diễn viên. Nói về anh, có nhiều điều hơn thế. Miêu Kiều Vĩ sinh ngày 18 tháng 6 năm 1958, 61 tuổi, sinh tại Chusan, Chiết Giang, Trung Quốc, tên tiếng Anh là Michael Miêu Kiều White hay còn gọi là Tam Ca. Miêu Kiều Vĩ sinh trưởng trong một gia đình thương gia kinh doanh tàu biển, nhưng đã sớm yêu thích diễn xuất từ nhỏ. Ít ai biết tuổi thơ của Miêu Kiều Vĩ là tháng ngày cơ cực. Hoàn cảnh gia đình khó khăn và anh chưa từng mơ ước trở thành diễn viên. Sau khi tốt nghiệp phổ thông, anh theo nghề mộc nhưng vì không chịu nổi tính khí khắc nghiệt của người thầy, anh bỏ nghề. May mắn đúng lúc TVB tuyển sinh lớp diễn viên, anh nộp đơn, vượt qua 1.000 người đăng ký, trở thành một trong số rất ít người được chọn. Cánh cửa sự nghiệp mở ra và Miêu Kiều Vĩ nhanh chóng nắm bắt cơ hội. Miêu Kiều Vĩ gia nhập ngành giải trí Hồng Kông năm 1980 và vào học tại lớp đào tạo diễn viên TVB khóa 9 cùng với Huỳnh Nhật Hoa. Và ngay lập tức, đã được giao những cơ hội diễn xuất lớn. Vai diễn đưa anh đến gần với công chúng chính là vai Dương Khang trong bộ Anh hùng xạ điêu 1983. Dù chỉ là vai phụ, nhưng Dương Khang qua diễn xuất của Miêu Kiều Vĩ đã bộc lộ được một cá tính tâm lý phức tạp, một cuộc đời bi kịch. Đến nay, qua các bộ Anh hùng xạ điêu được làm lại, hầu như chưa có diễn viên nào khắc họa vai Dương Khang nhập tâm như anh. Thành công sau nhiều vai diễn giúp Miêu Kiều Vĩ được tin tưởng hơn, sau đó được giao vai Sở Lưu Hương trong bộ phim cùng tên ra mắt năm 1984. Đến nay, đây là vai diễn đóng đinh tên tuổi của anh. Nhắc đến vai Sở Lưu Hương, khán giả nhớ ngay đến Miêu Kiều Vĩ và ngược lại. Có thể nhắc đến một số vai diễn góp phần làm nên tên tuổi của anh như Lại Bố Y phim cùng tên, Lý Thế Dân phim Quyết Chiến Huyền Vĩ Môn, Tư Đồ Văn Vũ phim Thiên Sư Chấp Vị. Tuy số đầu phim đóng nam chính của Miêu Kiều Vĩ không bằng Lương Kiều Vĩ, Lưu Đức Hoa, nhưng luôn gây được ấn tượng khó quên. Điển hình như Dương Khang Anh hùng xạ điêu 83, Kim Xà Lan Quân Bích Huyết Kiếm 86. Năm 1988, sau bộ phim Kẻ Kế Tục Giang Hồ, Miêu Kiều Vĩ đảm nhận vai anh ba trong Giang Hồ, được đánh giá là nhân vật ấn tượng trong 8 năm gia nhập làng giải trí. Kể từ đó, biệt danh anh ba gắn liền với Miêu Kiều Vĩ. Năm 1989, sau bộ phim điện ảnh Dục Hỏa Phong Phụng, Miêu Kiều Vĩ quyết định rút lui hẳn khỏi showbiz. Quyết định này khiến người hâm mộ vô cùng nuối tiếc, vì Miêu Kiều Vĩ đang còn rất trẻ và thênh thang con đường sự nghiệp. Nhiều người thắc mắc vì sao Miêu Kiều Vĩ lại chuyển hướng một cách đột ngột như vậy, mà không lựa chọn chân trong chân ngoài, vừa kinh doanh vừa hoạt động nghệ thuật như nhiều nghệ sĩ khác. Có nhiều nguyên do dẫn đến quyết định của Tam Ca. Cái chết của người bạn thân Miêu Kiều Vĩ, ông Mỹ Linh, khiến anh e ngại làng giải trí. Ngũ hổ tướng giải tán, các bộ phim điện ảnh không đạt được thành tích như ý.
Lúc đó tôi như mất phương hướng, làm việc gì cũng không có sự đột phá, cũng mất lòng tin với làng giải trí, chi bằng dứt khoát ngưng hoạt động nghệ thuật tại đây, chuyển sang làm kinh doanh. Hơn nữa, đã làm gì cũng phải chuyên tâm, không thể một chân đạp hai thuyền. Công việc kinh doanh phát triển không ngờ, nhất là kể từ khi vợ anh, mỹ nhân cổ trang Thích Mỹ Chân cũng quyết dứt nghiệp diễn xuất về cùng chồng phát triển kinh doanh. Thương hiệu kính nhà họ Mưu M3B dình nổi tiếng khắp Hồng Kông. Mưu Kiều Vĩ trở thành ông chủ lớn. Đến năm 1996, xưởng kính lớn nhất Đông Hoàng, Quảng Châu là của vợ chồng anh ba. Năm 1997, Mưu Kiều Vĩ mở rộng kinh doanh sang Canada. Năm 1998, hàng chục các cửa hàng kính sang trọng có mặt tại Trung Quốc đại lục. Có thể nói, Mưu Kiều Vĩ là doanh nhân thành đạt và kinh nghiệm, chứ không đơn giản chỉ là nghệ sĩ đá thêm sân. Sau khi thu xếp xong việc kinh doanh, Mưu Kiều Vĩ quay trở lại đóng phim vì ngồi không buồn quá. Hơn nữa, sau hơn 15 năm rời xa làng nghệ, anh thực sự muốn được trở lại. Khác với hình ảnh thư sinh thời trẻ, Mưu Kiều Vĩ tuổi U60 mạnh mẽ, chín chắn, đầy chất lửa. Dù tuổi khá cao so với dàn diễn viên tiểu sinh, nhưng sức hút của Mưu Kiều Vĩ không hề kém cạnh, thậm chí có phần nhỉnh hơn khi anh trở thành nhân vật chủ lực cân tim. Sự nghiệp giai đoạn này của anh vẻ vang không kém gì thời trước và trở thành gương mặt sát thủ các bà nội trợ được già trẻ lớn bé yêu thích. Ai cũng nhận xét, lần trở về này, Mưu Kiều Vĩ diễn xuất hay hơn hẳn. Đó là vì những kinh nghiệm thực tế tôi đã trải qua trên thương trường và trong cuộc sống trong suốt 15 năm qua. Thời trẻ diễn xuất từ việc được đào tạo, thâm nhập thực tế, nhưng vẫn không thể nào bằng những trải nghiệm thực sự. Hiện nay, khán giả đang gặp anh trong xứ đồ hành giả hay mất dấu phát sóng trên truyền hình. Lớp học diễn xuất của TVB mang đến cho Mưu Kiều Vĩ cơ hội nghề nghiệp và cả người bạn đời Thích Mỹ Chân sinh năm 1962. Cả hai ban đầu là bạn học trong lớp diễn xuất. Thích Mỹ Chân nhớ lại, lúc ấy, Mưu Kiều Vĩ và Huỳnh Nhật Hoa luôn cố gắng thể hiện nổi bật, gây ấn tượng với các bạn nữ. Các bạn trong lớp nhớ nhất Huỳnh Nhật Hoa với gương mặt điển trai, còn Mưu Kiều Vĩ khiến mọi người nhớ đến với ngoại hình cao to, nam tính. Thế nhưng, nàng diễn viên trẻ đẹp Thích Mỹ Chân một mực làm ngơ, không đoái hoài đến Mưu ca cho đến khi họ ra trường. Bôn ba qua nhiều vai diễn rồi đến lúc cùng hợp tác trong phim You Only Live Twice năm 1982. Thích Mỹ Chân nhận ra Mưu Kiều Vĩ là người đàn ông chân thành, tình cảm, không như vẻ ngoài bóng bẩy, hào hoa mà mọi người thường thấy. Bộ phim đóng máy cũng là lúc họ công khai chuyện tình. Khán giả hâm mộ nhìn thấy cặp đôi ngày càng say nghề, tập trung tâm sức cho sự nghiệp và cùng nhau tỏa sáng, không gây ra bất cứ ồn ào nào về đời sống riêng tư. Điều này xưa nay là chuyện hiếm trong giới giải trí vốn có quá nhiều thị phi. Trong làng giải trí, Mưu Kiều Vĩ chỉ một lần duy nhất có tin đồn tình cảm với cố ca sĩ Mai Diễm Phương. Báo chí cho rằng hai người bí mật hẹn hò. Sau đó, anh ba lưỡng lự tình cảm giữa Mai Diễm Phương và mỹ nhân cổ trang Thích Mỹ Chân. Cuối cùng, Mai Diễm Phương tự nguyện rút lui, thành toàn cho đôi tiên đồng ngọc nữ. Trong khoảng thời gian yêu Mưu Kiều Vĩ, Thích Mỹ Chân từng bước khẳng định khả năng diễn xuất của hoa đáng số 1 TVB một thời với các bộ phim như Nhạc Linh San phim Tiếu Ngạo Giang Hồ, Ngụy Ánh Tuyết phim Tuyết Sơn Phi Hồ, Ngọc Như Ý phim Thư Kiếm Ân Cừu Lục. Đây là những vai mà đến nay chưa có nữ diễn viên nào diễn xuất vượt Thích Mỹ Chân. 8 năm trong giai đoạn yêu đương và tìm hiểu, đôi lúc áp lực công việc và những lúc chưa hiểu nhau khiến mối quan hệ gián đoạn. Mưu Kiều Vĩ từng dí dỏm kể xấu về cô nàng người yêu ngày xưa, Thích Mỹ Chân rất nóng tính và việc cãi nhau là thường tình. Có lần, cô ấy nóng đến mức nhảy xuống xe trong lúc tôi đang cầm lái. Từ đó, tôi hiểu cách tốt nhất là phải nhường nhịn cô ấy. Đó là lùi một bước mà tin vạn dặm. Mưu Kiều Vĩ còn đùa rằng anh không lo mất người yêu vì với tính khí nóng như lửa ấy. Chẳng chàng trai nào chịu nổi cô ngoài anh. Năm 1990, cả hai về chung một nhà và đây là cột mốc đánh dấu những hướng rẽ mới trong sự nghiệp. Cuộc sống cả hai. Thích Mỹ Chân rời xa màn ảnh nhỏ, lui về làm công việc văn phòng trong một công ty bảo hiểm. Mưu Kiều Vĩ thì từ năm 1988 đã chuyển sang hướng kinh doanh mắt kính hàng hiệu, tạo nền tảng kinh tế cho gia đình. Dù đóng cặp với nhiều nữ diễn viên trẻ, chuyện làm ăn kinh doanh không tránh khỏi những vấn đề nhạy cảm. Nhưng Mưu Kiều Vĩ chưa từng để xảy ra những tin đồn tổn hại đến tình cảm vợ chồng và gia đình. Mỹ Chân nổi tiếng hơn tôi, tài năng hơn tôi, can tâm tình nguyện dừng sự nghiệp để phụ tôi kinh doanh, chăm lo con cái. Tôi không sánh bằng Mỹ Chân. Dĩ nhiên phải yêu cô ấy rồi.
Cô ấy là hậu phương vững chắc mà nếu không có, Miêu Kiều Vĩ sẽ chẳng là gì cả. Đừng nói tôi là người chồng tốt, vì tôi chỉ làm những gì một người đàn ông cần phải làm. Bảo vệ gia đình, yêu thương vợ con, và luôn tạo lửa cho cuộc sống. Nếu tôi không có gia đình, sự nghiệp diễn xuất hay kinh doanh đều là vô nghĩa. Thế nên mới nói, dù nghệ sĩ có nổi tiếng hay doanh nhân có thành đạt, thì vai trò khiến Miêu Kiều Vĩ tự hào nhất vẫn là vai trò người chồng, người cha trong gia đình. Công việc kinh doanh của anh khá thành công với hơn 50 cửa tiệm trên toàn Trung Quốc và không thể thiếu sự hỗ trợ đắc lực của nội tướng Thích Mỹ Chân. Sự nghiệp riêng vững vàng và lần lượt chào đón hai thành viên mới, tổ ấm của Miêu Kiều Vĩ, Thích Mỹ Chân là niềm mơ ước của bao người. Kể về quãng thời gian mai danh ẩn tích vun vén cho gia đình, Thích Mỹ Chân chưa bao giờ tiếc nuối vì quyết định ngày ấy. Cô bộc bạch, thật ra, tôi chưa bao giờ và sẽ không bao giờ ôm đồm tham vọng. Thời gian rời xa màn ảnh, tôi hầu như không theo dõi phim truyền hình. Thay vào đó, tôi xem phim hoạt hình và nghe những bài hát thiếu nhi, đầu tư thời gian chăm con. Tôi chẳng mảy may nghĩ ngợi thế giới giải trí lúc ấy ra sao. Thích Mỹ Chân hiểu sự nghiệp quan trọng nhất với cô là chăm chút tổ ấm của mình và vui với lựa chọn hiện tại. Cuộc sống bình thường trong mắt bao người nhưng với cô, đó là hạnh phúc thiêng liêng. Chia sẻ bí quyết giữ lửa hôn nhân, Thích Mỹ Chân tiết lộ điều quan trọng nhất là cả hai có muốn ở bên nhau trọn đời hay không. Theo cô, nếu cả hai có cùng một mục tiêu đó thì mọi nỗ lực, sự chắt chiu sẽ hướng về gia đình. Thích Mỹ Chân nói, thậm chí khi người còn lại phạm sai lầm, bạn vẫn sẽ tha thứ và cảm thông. Dù báo chí chưa bao giờ đăng tải thông tin không hay về cuộc sống hôn nhân của cặp đôi nhưng nghi vấn Miêu Kiều Vĩ nảy sinh tình cảm với một ai đó không phải không có. Năm 2010, trong một lần trả lời phỏng vấn báo chí, Miêu Kiều Vĩ tiết lộ hôn nhân của anh từng xuất hiện người thứ ba. Anh không khẳng định ai là người say nắng nhưng lời tâm sự của anh khiến khán giả ngầm hiểu được câu chuyện phía sau. Anh chia sẻ, vợ tôi đã luôn tin tưởng và đủ vị tha cho qua mọi chuyện, khiến biến cố hóa nhẹ nhàng, buộc tôi phải suy nghĩ có trách nhiệm hơn với những việc mình làm. Miêu Kiều Vĩ rút ra được rằng, để đánh giá một người có thực sự yêu quý hay không, hãy nhìn cách họ tha thứ và nhẫn nhịn trước khuyết điểm đối phương. Theo anh, chỉ như thế, cả hai mới bên nhau cả đời. Trong mắt Thích Mỹ Chân, Miêu Kiều Vĩ là chàng khờ chân thành. Cô từng nói rằng chồng mình có vẻ ngoài hút hồn các bóng hồng. Nhưng anh không phải kiểu người dễ buông lời bóng đùa trêu ghẹo. Anh khiến vợ yên tâm vì nội tâm sâu lắng, ấm áp. Từng có thời điểm Thích Mỹ Chân tăng cân chóng mặt do rối loạn nội tiết tố. Điều Miêu Kiều Vĩ lo lắng không phải là vẻ ngoài của vợ mà anh lo với đà tăng cân như thế, vợ anh dễ sinh bệnh, nhất là các căn bệnh liên quan tim mạch, cơ khớp. Thích Mỹ Chân khi ấy bắt đầu đau nhức khớp gối mỗi khi phải đi bộ nhiều. Đích thân Miêu Kiều Vĩ mua máy tập cho vợ, khuyến khích cô luyện tập mỗi ngày. Có một nguyên tắc thú vị trong đời sống hôn nhân của cặp đôi là họ xem người kia chính là sếp của mình. Trước những quyết định quan trọng trong công việc, cuộc sống, Miêu Kiều Vĩ thường hỏi vợ, nếu Thích Mỹ Chân ủng hộ, anh sẽ làm. Với Thích Mỹ Chân cũng thế. Khi cả Miêu Kiều Vĩ và Thích Mỹ Chân nhận những vai diễn tái ngộ khán giả màn ảnh nhỏ, họ vẫn hỏi ý kiến người bạn đời liệu xem mình có nên nhận việc hay không. Họ cho rằng nguyên tắc này trước tiên thể hiện sự tôn trọng và quan tâm lẫn nhau. Hơn nữa, khi một trong hai phải dồn sức cho công việc thì người còn lại quay về vai trò hậu phương, đảm bảo ít nhất có một người chốt cửa mái ấm. Dương Phán Phán trong vai một niệm từ. Dương Phán Phán tham gia phim Anh hùng xạ điêu năm 1983. Cô trong vai một niệm từ, ngay sau khi phiên bản thứ 83 của Anh hùng xạ điêu được phát sóng, một niệm từ do Dương Phán Phán thủ vai đã rất nổi tiếng, và sự nổi tiếng của cô cuối cùng cũng nâng lên một tầm cao mới, nhưng vai diễn này cũng theo đó mà tụt dốc. Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do TVB sản xuất, phim có sự tham gia của Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Dương Phán Phán tiếng Anh, Sharon Eun, sinh ngày 5 tháng 2 năm 1958, là nữ diễn viên Hồng Kông và diễn viên đóng thế hành động, đã làm việc với tư cách là một nghệ sĩ của TVB và giai nghệ điện thị và Đài Loan. Dương Phán Phán được biết đến qua các vai diễn trong phim Khoái Kiếm năm 1969, Thập tứ nữ anh hào năm 1972, Tiên hạc thần châm năm 1976, Thư kiếm ân cựu lục năm 1976,
Bình Tôn Hiệp Ảnh Lục năm 1977, Thập Tam Muội năm 1983, Tân Tuyệt Đại Song Kiều năm 1986. Vào ngày 28 tháng 2 năm 1983, bộ phim võ thuật cổ trang Anh hùng xạ điêu được công chiếu, và cô cũng được chú ý nhiều hơn với vai Mục Hiền Từ. Dương Phán Phán cũng là giám đốc điều hành và nhà sản xuất phim của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất giải trí Brilliant, và cô cũng đã tạo ra chương trình đào tạo hành động điện ảnh xuất sắc cho HITHUT, phòng sáng tạo để trau dồi thêm các pha hành động nguy hiểm. Năm 2018, cô đóng vai chính trong bộ phim chiếu Tết Nguyên Đán của Malaysia Sự Trẻ Hóa của Trái Đất. Năm 2020, cô được Hiệp hội các diễn viên đóng thế hành động Hồng Kông trao tặng giải thưởng đóng góp xuất sắc năm 2020. Dương Phán Phán cũng là một người khá bảo thủ, đến nay ít ai biết chuyện hôn nhân và tình yêu của cô, chỉ biết rằng chồng cô là người ngoại đạo, cuộc hôn nhân tan vỡ trước khi họ kéo dài. Dương Phán Phán sống một mình với con gái sau khi ly hôn. Để nuôi dạy con gái, Dương Phán Phán cũng đã làm việc chăm chỉ trong làng giải trí. Vào ngày 2 tháng 10 năm 2018, Dương Phán Phán, người đã hơn 50 tuổi, đã bị hỏa hoạn trong một bộ phim truyền hình ở Malaysia. Dương Phán Phán bị nhiều vết bỏng trên cơ thể. May mắn được đưa đến bệnh viện kịp thời, vết thương không nghiêm trọng, khuôn mặt không biến dạng. Đến giờ khi nhớ lại vụ cháy, chị vẫn còn vương vấn. 2 năm nay sống chậm lại và bắt đầu tọa đàm. Giờ đây, khi con gái đã lớn và thành lập thương hiệu thời trang, áp lực kinh tế của Dương Phán Phán đã giảm dần. Diễn xuất đã trở thành một phần cuộc sống của cô và cô rất thích điều đó. Cô bước lên sân khấu từ năm 7 tuổi và đến nay đã 61 tuổi, 54 năm đã dành cho việc đóng phim và diễn xuất. Dương Phán Phán đúng là đã già đi, không chỉ là tuổi của cô mà còn là kinh nghiệm từng trải và niềm vui bất tận trong cuộc sống. Mọi người đều già đi, chúng ta không thể làm chậm thời gian, nhưng chúng ta có thể mở rộng bề dày của cuộc đời trong một khoảng thời gian hữu hạn. Giang Nghị, sinh năm 1932, mất năm 2013 trong vai Kha Trấn Ác. Giang Nghị tham gia phim Anh hùng xạ điêu năm 1983. Ông trong vai Kha Trấn Ác, ngoại hiệu là Phi Thiên Biển Bức. Giang Nghị cũng là diễn viên 4 lần đóng vai Kha Trấn Ác trong các phiên bản Anh hùng xạ điêu 1983, 1994, Thần điêu đại hiệp 1986, 1995. Kha Trấn Ác là người đứng đầu nhóm Giang Nam Thất Quái. Giang Nam Thất Quái là tên giang hồ sử dụng để gọi sau lưng họ, còn khi gặp gỡ, người ta gọi họ một cách lịch sự là Giang Nam Thất Hiệp. Giang Nam Thất Quái bao gồm 7 người, đều sinh trưởng tại vùng Giang Nam. Họ sống với nhau từ nhỏ nên tình thân như ruột thịt, kết làm anh em và nổi danh trên giang hồ nhờ vào những công phu khác nhau và tôn chỉ hiệp nghĩa của mình. Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do TVB sản xuất. Phim có sự tham gia của Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Con giả làm đứa con hiếu thảo, giả bán thân trôn trà, tuyên truyền khắp nơi là cha của con có ngày giờ đẻ toàn âm. Dạ, con biết rồi. Không được đâu, nguy hiểm lắm. Em khỏi lo, anh không sợ đâu. Giang Nghị diễn vai Kha Trấn Ác, ngoại hiệu là Phi Thiên Biển Bức trong nhóm Giang Nam Thất Quái. Vai diễn kinh điển của Giang Nghị, vai Kha Trấn Ác trong Anh hùng xạ điêu 1994 khiến khán giả nhớ mãi. Cùng giám chế Lý Thiềm Thắng hợp tác chung với Giang Nghị, là Anh hùng xạ điêu và ca ngợi nam diễn viên gạo cội Giang Nghị, là người luôn giữ vững nguyên tắc của mình. Ngay khi nhìn thấy những diễn viên trẻ không nghiêm túc trong công việc, ông sẽ la mắng ngay. Anh ấy là người rất chuyên nghiệp. Giang Nghị sinh năm 1932, tên thật là Đặng Triệu Di. Sinh ra ở Trung Sơn, Quảng Châu. Trước khi tham gia vào giới giải trí, Giang Nghị từng tham gia một công ty đầu tư cổ phiếu ở Mỹ trong thập niên 60. Vì là người trẻ tuổi nhất nên đồng nghiệp hay gọi ông là Billy Jay. Năm 1974 ông gia nhập TVB và tham gia gần 100 bộ phim truyền hình bao gồm A Quy Chính Chuyện với Thạch Tu, Kinh Hoa Xuân Mộng với Uông Minh Thuyên. Vai diễn kinh điển nhất của ông là Kha Trấn Ác trong Anh hùng xạ điệu 1994 và vai Trần Vạn Hiền trong Đại Thời Đại. Đặc biệt là câu thoại kinh điển trong phim Đại Thời Đại mà nhiều thế hệ người hâm mộ phim TVB biết đến. Sao mọi người đều đã chết mà tao không thấy mày chết? Giang Nghị luôn sống cô đơn và hiếm khi có tin đồn nào về đến ông. Ông đã từng chia sẻ mình lớn lên trong một gia đình giàu có và được gia đình sắp xếp chuyện hôn nhân, nhưng phải hủy bỏ vì chiến tranh. Sau đó ông trốn đến Hồng Kông và trở thành người tị nạn, nhưng mẹ ông luôn nghĩ con mình đi buôn bán. Ngày 13 tháng 3 năm 2013, ngôi sao của rất nhiều bộ phim cổ trang nổi tiếng, nam diễn viên gạo cội TVB Giang Nghị đã qua đời tại bệnh viện Đắc Thon Di ở tuổi 81 vì căn bệnh ung thư phổi. Rất nhiều người bày tỏ sự hối tiếc của mình khi nhận được tin Giang Nghị qua đời. Bạn diễn của Giang Nghị là Ngô Ngạn Tổ trong phim Thiết Thính Phong Vân 2, bộ phim cuối cùng ông tham gia, đã bày tỏ cảm xúc của mình thông qua người quản lý, làm việc với bác Giang Nghị rất thoải mái.
Tôi đã học được rất nhiều từ bác ấy và hy vọng bác được yên nghi. Đạo diễn Mạch Triệu Huy cũng đã lên kế hoạch cho Thiết Thính Phong Vân 3, cũng như đã dành sẵn một vai phù hợp cho Giang Nghị. Khi nghe được tin Giang Nghị qua đời, Mạch Triệu Huy đã rất hối tiếc và thừa nhận mình sẽ nhớ mãi tiếng cười của ông. Bên cạnh đó, những diễn viên gạo cội từng hợp tác chung với Giang Nghị như Mẹ Tuyết, Trịnh Thiếu Thu, Uông Minh Thuyên, Quang Cúc Anh cũng đều bày tỏ sự ngạc nhiên và nuối tiếc khi biết tin người đồng nghiệp lâu năm của mình đã qua đời. Tăng Giang trong vai Đông Tà Hoàng Dược Sư. Tăng Giang tham gia phim Anh hùng xạ điêu năm 1983. Ông trong vai Hoàng Dược Sư, Hoàng Lão Tà. Chủ nhân của đạo Hoa Đảo cũng là cha của Hoàng Dung. Một trong 5 võ lâm ngũ bá vào thời Nam Tống, được mệnh danh là Đông Tà. Ông vừa chính vừa tà, võ công chinh phục thiên hạ. Ông ấy là người độc đáo và không bị gò bó bởi những suy nghĩ thế tục. Vũ khí ông hay dùng là cây sáo cùng với chiêu thức Bích Hải Triều Sinh, ông có thể làm cho mọi người bị choáng. Vợ ông đã đánh lừa Chu Bá Thông để có thể đọc được quyển Cửu Âm Chân Kinh. Vợ ông đã nhớ tất cả nội dung và viết lại toàn bộ quyển đầu tiên của Cửu Âm Chân Kinh, nhưng sau đó lại bị Mai Siêu Phong đánh cắp đi. Vợ ông đành phải viết lại cuốn Cửu Âm Chân Kinh khác trong khi mang thai Hoàng Dung. Bà đã chết khi sinh ra nàng. Cảm thấy tội lỗi với vợ, ông quyết học y thuật làm sống lại vợ mình và cấm tuyệt không cho ai được học Cửu Âm Chân Kinh. Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do TVB sản xuất. Phim có sự tham gia của Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Tăng Giang năm nay đã 87 tuổi, nhưng ông vẫn hoạt động trong lĩnh vực điện ảnh và truyền hình. Trên khuôn mặt già nua của ông hiếm thấy nụ cười từ tâm, sương gió đeo bám năm tháng càng thêm hung tàn, gánh nặng tích tụ chất cao như núi. Có những hối tiếc, phàn nàn, ghen tị, thù hận, lo lắng và những sự kiện đã qua đáng buồn hơn là nỗi buồn. Tăng Giang tên tiếng Anh là Kenneth Sang, sinh tại Hồng Kông vào ngày 2 tháng 9 năm 1934, sinh ra tại Trung Sơn, Quảng Đông, là một diễn viên điện ảnh và truyền hình Hồng Kông. Anh theo học cao đẳng Montgomery, Abilene, Texas vào năm thứ nhất và chuyển đến Đại học California, Berkeley, nơi anh nhận bằng kiến trúc sư. Tăng Giang trở lại Hồng Kông vào đầu những năm 1960 với tư cách là một kiến trúc sư nhưng cảm thấy nhàm chán với công việc. Em gái của anh ấy hơn 2 tuổi, Jeanette Lâm Thúy, là một ngôi sao điện ảnh vào thời điểm đó và đã cung cấp cho Tăng Giang một số mối quan hệ trong ngành giúp thúc đẩy sự nghiệp diễn xuất của anh ấy. Ông đã bắt đầu hoạt động trong lĩnh vực điện ảnh Hồng Kông vào những năm 1970. Tăng Giang đã trải qua 3 cuộc hôn nhân. Người vợ đầu tiên là cố nữ diễn viên Lam Đệ. Sau khi kết hôn năm 1969, họ đã có một con trai, và họ đã ly dị sau 10 năm nhận sống chung. Sau khi ly hôn, Lam Đệ không tái hôn, bỏ đi biệt xứ, cuối cùng chết trong trầm cảm. Người vợ thứ hai là một nhà văn kiêm người mẫu sắc đẹp nổi tiếng Đặng Cũng Bích năm 1980, và họ đã có một cô con gái, Tăng Mộ Tuyết. Cuộc hôn nhân cũng chỉ kéo dài 10 năm. Người vợ hiện tại là Tiêu Giao, một diễn viên lồng tiếng nổi tiếng trong quá khứ. Hai người kết hôn tại Singapore năm 1994 và hiện sống ở Hồng Kông. Dương Trạch Lâm trong vai Tây Độc Âu Dương Phong. Dương Trạch Lâm tham gia phim Anh hùng xạ điêu năm 1983. Ông trong vai Âu Dương Phong, hay còn được gọi là Tây Độc. Hắn bị ám ảnh bởi Cửu Âm Chân Kinh, lúc nào cũng đi tìm cho bằng được. Âu Dương Khắc, cháu hắn, thực ra chính là con của hắn với chị dâu. Cuối truyện, hắn bị tẩu hỏa nhập ma do bị Quách Tĩnh và Hoàng Dung đọc sai đi nội dung của cuốn Cửu Âm Chân Kinh, nhưng lại trở thành người có võ công cao nhất thiên hạ tại Hoa Sơn luận kiếm lần thứ 2. Cuối cùng hắn cố giết cái bóng của chính mình và luôn bị hoảng loạn, điên khùng, mất trí. Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do TVB sản xuất. Phim có sự tham gia của Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Dương Trạch Lâm, sinh tại Hồng Kông vào ngày 2 tháng 9 và quê gốc của anh là Triều Dương, tỉnh Quảng Đông. Dương Trạch Lâm là một nghệ sĩ Hồng Kông và là một diễn viên của Shaw Brothers. Trong giai đoạn đầu, ông tập trung vào việc đóng phim. Giữa những năm 1970, ông chuyển sang lĩnh vực truyền hình và liên tiếp đóng cho GGTV, Live TV tiền thân là ATV, và TVB. Trong phim truyền hình cổ trang, Dương Trạch Lâm chủ yếu là đóng nhân vật phản diện, trong phim hiện đại thì ông đóng vai chủ yếu là chính diện. Các tác phẩm chính là Thiên Long Bát Bộ năm 1982, Dương Trạch Lâm tham gia bộ phim với vai Gia Luật Hồng Cơ. Năm 1983, anh đóng vai Âu Dương Phong trong phim Anh hùng xạ điêu và Thần điêu đại hiệp. Năm 1995, anh đóng vai chú Bảo trong phim Ước Mộng Tình Xuân. Triệu Điềm trong Bao Thanh Thiên, anh vụt sáng nhờ công việc kinh doanh sâu diễn vào những năm 2000. Năm 2009, anh chính thức trở lại trong Thùy Thị Chân Anh Hùng. Năm 2013, anh đóng vai trong Ai Mới Là Anh Hùng Thực Sự.
Sau một vài năm, anh ấy mờ nhạt khỏi showbiz và được cho là đã định cư ở Canada. Lưu Triệu Minh trong vai nam đế Đoàn Trí Hưng. Lưu Triệu Minh tham gia phim Anh hùng xạ điêu năm 1983. Ông trong vai Đoàn Trí Hưng hay còn gọi là Nam Đế. Ông là hoàng đế của Đại Lý, một nước độc lập ở phía nam nước Tống trước khi trở thành hòa thượng. Nhất Dương chỉ tuyệt học võ công của vương triều họ Đoàn nước Đại Lý, của ông đều có ứng dụng trong y thuật cũng như trong võ thuật. Ông có 4 đồ đệ là Ngư, Tiều, Canh, Độc vốn là 4 đại thần trong triều và ẩn cư trên núi cùng với một hòa thượng Ấn Độ am hiểu trị thuốc độc. Vì cảm thấy tội lỗi với đứa con của Chu Bá Thông, ông đã thoái vị và xuất gia làm hòa thượng với pháp danh là Nhất Đăng Đại Sư. Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do TVB sản xuất. Phim có sự tham gia của Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Lưu Triệu Minh sinh tại Hồng Kông, Trung Quốc vào ngày 13 tháng 10 năm 1931, sinh tại Hạt Sơn, Quảng Đông và là một nghệ sĩ TVB. Lưu Triệu Minh xuất thân là một vũ công. Năm 1979, anh đóng vai chính Phương Hồng Diệp trong bộ phim với Mễ Tuyết Điệp biến lần đầu tiên thể hiện tài năng diễn xuất của mình. Ông đã tham gia nhiều bộ phim truyền hình và điện ảnh trong suốt cuộc đời của mình, và ông đã thể hiện nhiều vai diễn kinh điển. Nam đế Nhất Đăng Đại Sư trong 2 phiên bản Anh hùng xạ điêu 1983 và Thần điêu Đại hiệp 1985. Năm 1987, Lưu Triệu Minh đóng vai chính trong bộ phim giả tưởng cổ trang Thiện nữ u hồn trong vai Lão Lão. Năm 1990, Lưu Triệu Minh đóng vai chính trong bộ phim võ thuật Tiếu Ngạo Giang Hồ trong vai Nhạc Bất Quần. Năm 2006, anh được đề cử giải nam diễn viên phụ xuất sắc nhất tại lễ trao giải Kim Tử Vàng Hồng Kông, lần thứ 11 nhờ vào vai chú ma trong phim Vòng Luân Hồi. Năm 2015, anh tham gia bộ phim hành động Bát Kích Mê Thành. Năm 2018, Lưu Triệu Minh đóng vai chính trong bộ phim Cảnh sát thực Nhật Bảo Táp của đạo diễn Hồng Kim Bác. Hiện ông đã 90 tuổi và là người lớn tuổi nhất trong một số diễn viên đóng vai chính trong phiên bản 83 của Anh hùng xạ điêu, nhưng ông vẫn chưa nghỉ hưu và ông muốn đóng một vai chính khi có một vai phù hợp. Tại đây, chúng tôi cầu chúc sức khỏe và bình an cho ông ấy. Vào tối ngày 12 tháng 10 năm 2012, vợ của Lưu Triệu Minh, Trương Tuệ Linh, qua đời vì bệnh ung thư ở tuổi 72. Vào ngày 31, một buổi lễ ăn nghỉ đã được tổ chức tại nhà thờ Hà Thánh ở Tây Loan. Bạn bè Lưu Tùng Nhân, Hoàng Thu Sinh, Quách Ái Minh cặp Trần Cẩm Hồng có mặt để bày tỏ lòng kính trọng. Lưu Triệu Minh từ biệt vợ với các con. Lưu Triệu Minh đã cho làm một cuốn album ảnh về vợ quá cố của ông. Khi ông dỡ cuốn album ra, nước mắt không ngừng rơi. Lưu Triệu Minh và 2 cô con gái đã ngân nga một bài hát chia tay đối với vợ mẹ của họ. Lưu Triệu Minh bày tỏ 2 người đã kết hôn gần 50 năm, từng có rất nhiều kỷ niệm nhưng những bức ảnh này không được xuất hiện. Những lời trăn trối của vợ lay động Lưu Triệu Minh rất nhiều. Vợ tôi nói với tôi trước khi cô ấy qua đời rằng tôi giống một gã vũ công sống dưới ánh hoàng hôn. Cô ấy bảo tôi đừng quá đau buồn về cái chết của cô ấy mà tiếp tục sống tốt dưới ánh hoàng hôn rực rỡ đó. Trần Cẩm Hồng bày tỏ, bà ấy là hình mẫu cho tất cả phụ nữ, toàn bộ cuộc đời chỉ xoay quanh chồng và gia đình. Cho đến khi bà ấy bị ung thư, bà ấy đã có một thời gian dài chăm sóc chồng mình. Từ bà ấy, tôi có thể nhìn thấy hình mẫu của người phụ nữ Á Đông. 2 hoặc 3 năm trước, Lưu Triệu Minh trở lại đóng phim, nhưng anh nói rằng tất cả các sở thích của anh, bao gồm cả diễn xuất, đã biến mất cùng với cái chết của vợ. Mặc dù hiện tại cơ thể của Lưu Triệu Minh vẫn rất cường tráng, nhưng nhiều người dân Hồng Kông khi nhìn thấy anh vẫn thất thần trong công viên, bên cạnh anh chỉ có thuốc lá và sự cô đơn, nỗi đau và sự cô đơn của ông trong những năm tháng cuối đời. Lưu Đan trong vai Bắc Cải Hồng Thất Công. Lưu Đan tham gia phim Anh hùng xạ điêu năm 1983. Ông trong vai Hồng Thất Công hay còn được gọi là Bác Cái. Lưu Đan là diễn viên đã đóng vai Hồng Thất Công 4 lần trong các phiên bản Anh hùng xạ điêu 1983, 1994, Thần điêu Đại hiệp 1986, 1995. Hồng Thất Công là bang chủ đời thứ 18 của cái bang và là một người thích rượu và món ăn ngon. Công phu nổi tiếng của ông là Hàng Long Thập Bát Chưởng và Đả Cẩu Bổng Pháp. Ông đã chặt ngón tay trỏ phải vì trong một lần ham ăn đã làm chết đệ tử cái bang. Chính vì thế giới giang hồ còn gọi ông là Cửu Chỉ Thần Cái. Hoàng Dung đã lợi dụng tính ham ăn để dụ ông dạy Hàng Long Thập Bát Chưởng cho Quách Tĩnh. Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do TVB sản xuất. Phim có sự tham gia của Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Cứ đi phải hả? Sư phụ, con hiện tạm biệt. Tạm biệt. Sau khi chúng ta thăm dò được tin tức, sẽ tụ hợp ở Gia Hận Hưng Công. Dạ. Đi. Lưu Đan với duyên phận làm Hồng Thất Công.
Năm 1983, ông ghi dấu trong lòng khán giả với vai diễn Hồng Thất Công, trong phim kiếm hiệp anh hùng xạ điêu đóng cùng Huỳnh Nhật Hoa và ông Mỹ Linh. Cùng năm đấy ông tiếp tục vào vai Hồng Thất Công trong Thần Điêu Đại Hiệp, đóng cùng Lưu Đức Hoa và Trần Ngọc Liên. Duyên phận của Lưu Đăng với Hồng Thất Công chưa dừng lại ở đó. Năm 1994 ông lại một lần nữa vào vai này trong bộ phim Anh hùng xạ điêu. Đặc biệt, vai diễn được khán giả nhận xét là chuẩn, Hồng Thất Công nhất chính là phiên bản Thần Điêu Đại Hiệp năm 1995, khi Lưu Đăng lần thứ 4 thủ vai này. Trở thành kỷ lục của nền điện ảnh Trung Quốc, khi liên tiếp hóa thân cùng một nhân vật và đều thành công. Lưu Đăng tên thật là Lưu Khánh Cơ, sinh 13 tháng 1 năm 1944 tại thành phố Uy Hải tỉnh Sơn Đông. Ông bắt đầu tham gia diễn xuất từ năm 1970. Sau 40 năm cống hiến hết mình cho sự nghiệp diễn xuất, trở thành diễn viên gạo cội của làng giải trí Hoa ngữ. Là cây đa cây đề trên màn ảnh nhỏ Hồng Kông, Lưu Đăng có mặt trong hầu hết những tác phẩm nổi tiếng của hãng phim TVB. Trong tất cả những vai ông đã diễn, khán giả đặc biệt ấn tượng phải kể đến vai diễn tên trùm giang hồ Phùng Kính Nghiêu, ông trùm hắc ám của đất Thượng Hải trong bộ phim kinh điển Bến Thượng Hải năm 1980. Đặc biệt gần đây ông thường tham gia các sitcom truyền hình dài tập của TVB, phim nào có Lưu Đăng là phim đó thường hơn 100 tập như Gia đình vui vẻ hiện đại, Mái ấm gia đình phần 1, 2, 3, và mới đây là Mái ấm gia đình phần 4 đang chiếu và còn sản xuất tiếp. Năm 1972, trong một lần ông có cơ hội đóng phim cùng nữ diễn viên xinh đẹp đầy tài năng Lý Phước Doanh. Cả hai chia sẻ đều yêu nhau từ cái nhìn đầu tiên, và công khai hẹn hò ngay sau đó. 2 năm sau, Lưu Đăng và nàng dâu Diệu Hiện Lý Phước Doanh tổ chức lễ kết hôn trong sự chúc phúc của người thân và bạn bè đồng nghiệp. Con trai ông là Lưu Khải Uy, hiện đang là nam diễn viên hàng A đình đám của giới điện ảnh Hoa ngữ, kết hôn với nữ diễn viên Dương Mịch. Cuộc hôn nhân của Dương Mịch và Lưu Khải Uy sau 5 năm đã kết thúc bằng một tuyên bố ly hôn khiến dân tình vô cùng tiếc nuối. Theo truyền thông Hồng Kông, Lưu Đăng gần đây đã nhận lời phỏng vấn của một tạp chí. Trong lần phỏng vấn này, ông cởi mở hơn khi nói về mối quan hệ trong gia đình bao gồm chuyện của con trai Lưu Khải Uy và cháu gái Tiểu Gạo Nếp cùng với con dâu trước đó, Dương Mịch. Lưu Đăng cười nói Tiểu Gạo Nếp là nguồn sống vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống của mình. Mỗi ngày về đến nhà chỉ cần nghe thấy tiếng của cháu gái, thì ông đã cảm thấy rất vui. Được biết, hiện tại Lưu Đăng cùng bà xã, con trai và cháu gái cùng ở trong một mái nhà, và cả gia đình họ cùng chia sẻ niềm vui. Khi hỏi đến mối quan hệ của mình cùng Dương Mịch, Lưu Đăng đã dùng 4 chữ bạn bè thân thích để hình dung. Ông nói rằng mọi người đều duy trì mối quan hệ này vì Dương Mịch cũng là mẹ của cháu gái mình, quan hệ huyết thống là chuyện không thể nào thay đổi được. Thậm chí Lưu Đăng còn nói rằng chúng tôi cũng không có mối thù nào. Trước đó, trong giải thưởng thường niên TVB, nam diễn viên 76 tuổi Lưu Đăng đã nhận được giải thưởng lớn của sự kiện và nhận được sự hoan hô, vỗ tay của nhiều nghệ sĩ khác. Tính đến nay, Lưu Đăng đã vào nghề được 52 năm. Nhân phẩm và sự chuyên nghiệp của ông đều được nhiều người đánh giá tốt, và mấy năm gần đây còn được người kính trọng gọi là Đăng gia. Tuy nhiên, nhiều người ấn tượng với Lưu Đăng là vì ông là cha của Lưu Khải Uy, là cha chồng trước đó của Dương Mịch. Vào tháng 6 năm 2014, Dương Mịch sinh con gái Tiểu Gạo Nếp ở Hồng Kông. Lưu Đăng cùng bà xã và con trai cùng đi dứt hai mẹ con Dương Mịch xuất viện. Hình ảnh gia đình của mấy người họ cười hạnh phúc đều để lại khá nhiều ấn tượng cho khán giả, nhưng đáng tiếc chuyện tình này không còn xảy ra nữa. Thời điểm đó, Dương Mịch và Lưu Khải Uy luôn làm việc ở Trung Quốc, còn Tiểu Gạo Nếp thì sống cùng ông bà nội ở Hồng Kông. Sau một thời gian thì Dương Mịch và Lưu Khải Uy ly hôn, Lưu Đăng như trở thành người phát ngôn vì phóng viên cứ đến tìm ông để hỏi chuyện. Bài đăng cùng hình ảnh mới nhất của Lưu Khải Uy tràn đầy ẩn ý, không ít ý kiến cho rằng nam diễn viên đang mỉa mai vợ cũ là Dương Mịch, khi mãi yêu đương mà bỏ bê không thèm quan tâm đến con. Dù đã ly hôn nhưng Lưu Khải Uy và Dương Mịch vẫn có mối liên kết chung là con gái Tiểu Gạo Nếp. Bố mẹ đường ai nấy đi, Tiểu Gạo Nếp ở cùng với nhà nội, được bố và ông bà nội chăm sóc. Mỗi khi sắp xếp công việc ổn thỏa, Dương Mịch đến Hồng Kông để thăm con nhưng số lần cô đến xứ Cảng Thơm chỉ đếm trên đầu ngón tay. Bất ngờ là vào năm nay, trong ngày sinh nhật của bé Tiểu Gạo Nếp, Dương Mịch lại vắng mặt, cũng chẳng hề có động thái chúc mừng sinh nhật con gái mình. Nói về trách nhiệm của một người mẹ, Dương Mịch thường xuyên bị dư luận mỉa mai, chỉ trích vì ham làm việc mà bỏ bê không chăm con. Từ khi còn là vợ Lưu Khải Uy đến lúc ly hôn, số lần Dương Mịch đến Hồng Kông để thăm con gái vô cùng ít ỏi. Lý do mà fan Dương Mịch hay viện cớ cho hành động của thần tượng là vì nữ diễn viên quá bận rộn, không đủ thời gian ở bên cạnh con. Tuy nhiên, dân mạng lại phản bác ý kiến này, bày tỏ Dương Mịch vẫn có thời gian rảnh để yêu đương, hẹn hò, chơi game thâu đêm đến sáng với tình trẻ Ngụy Đại Huân, nhưng đến khi nói đến chuyện con cái thì bỗng nhiên lại bận. Vào những năm trước, Dương Mịch có thể đem công việc ra làm lý do,
Thế nhưng giờ đây hình ảnh cô hẹn hò cùng Ngụy Đại Huân lan truyền trên khắp các trang mạng khiến nữ diễn viên rơi vào tình cảnh tiến thoái lưỡng nan, khó có thể giải thích. Không ít người cho rằng Dương Mịch không dám công khai tình cảm là vì sợ bị dư luận chế nhạo vì tình mà bỏ con. Ngày 20 tháng 5 được xem là ngày tỏ tình tại Trung Quốc. Ngụy Đại Huân đăng bài viết lên Weibo với hình ảnh có chữ nhật. Khi phiên dịch ra, dòng chữ này có nghĩa: tôi thích bạn. Lẽ nào Ngụy Đại Huân đang ẩn ý tỏ tình với Dương Mịch? Hôm qua, bố của Lưu Khải Uy diễn viên Lưu đang trả lời phỏng vấn với truyền thông về việc tổ chức sinh nhật cho cháu nội Tiểu Gạo Nếp. Ông cho biết nhân ngày sinh nhật, cô bé mời 2 người bạn thân của mình đến tham dự bữa tiệc. Lưu Khải Uy lại rất cưng chiều con gái, mua rất nhiều trang phục cho bé Tiểu Gạo Nếp. Vì mua quá nhiều khiến Lưu đang phải lên tiếng can ngăn. Tôi thấy rằng con bé đã thử rất nhiều quần áo, và tôi bảo con trai không nên mua quá nhiều, bọn trẻ lớn rất nhanh sẽ không còn mặc vừa. Từ lời chia sẻ của Lưu Đăng, có thể thấy Lưu Khải Uy vô cùng thương bé Tiểu Gạo Nếp, và muốn dành những điều tốt đẹp nhất cho con gái của mình. Khi phóng viên đề cập đến Dương Mịch với ẩn ý cô có đến dự sinh nhật hay không, Lưu Đăng liền né tránh, chỉ đoán nàng Tiểu Hoa sẽ tặng quà cho con. Trả lời của Lưu Đăng khiến fan Dương Mịch vô cùng bất mãn. Một fan hâm mộ lên tiếng chế giễu, ông ta lại tới với những câu nói úp mở của mình. Một vài ý kiến khác lại mỉa mai rằng, phát ngôn viên tại Hồng Kông xuất hiện rồi, những câu thoại miêu tả về người bố tốt, Lưu Khải Uy tuy đến trễ nhưng không bao giờ vắng mặt. Nếu không muốn truyền thông làm phiền đến gia đình mình thì đừng trả lời câu hỏi của họ, cũng đừng đề cập đến. Trả lời ra vẻ né tránh tử tế, nhưng thái độ ấp úng để câu phim. Khi fan nhóm Dương Mịch nhìn thấy hình ảnh Lưu Khải Uy đăng tải càng cảm thấy khó chịu hơn. Dân mạng cho rằng dường như Lưu Khải Uy có ẩn ý ám chỉ Dương Mịch bỏ bê con gái, vô trách nhiệm trong vai trò người mẹ. Dựa vào hình ảnh, có thể thấy nam diễn viên chuẩn bị chiếc bánh sinh nhật lớn cao 3 tầng, phía trên chỉ có biểu tượng cha nắm tay con gái mà thiếu vắng đi người mẹ. Chiếc bánh này ngụ ý trên bước đường trưởng thành của Tiểu Gạo Nếp, không hề có hình bóng của Dương Mịch hay chăng. Đến lúc này, cộng đồng fan Dương Mịch càng trở nên tức giận hơn, họ cho rằng thần tượng của mình đã nhường phần lớn trong việc chia tài sản sau khi ly hôn, thế nhưng Lưu Khải Uy lại chẳng biết điều, mang con gái ruột làm công cụ để đả kích mẹ của nó, sự khốn nạn, tệ bạc của hắn ta không có điểm dừng. Ly dị cho anh ta hẳn 100 triệu nhân dân tệ 340 tỷ đồng, nhưng hơn 1 năm nay vẫn bị nhà đó lợi dụng để kiếm chuyện, ra tên tuổi. Có tham thì cũng tham vừa vừa thôi, tiêu tiền của vợ cũ để nuôi con, rồi lại ám chỉ vợ cũ vô trách nhiệm. Hiện tại, những tranh luận về hình ảnh, vai trò của một người mẹ như Dương Mịch vẫn không có điểm dừng. Dư luận nổ ra những ý kiến trái chiều, người bên kẻ chê trong chuyện Dương Mịch chăm sóc con cái. Tần Hoàng trong vai lão hoang đồng Chu Bá Thông. Tần Hoàng tham gia phim Anh hùng xạ điêu năm 1983. Ông trong vai Chu Bá Thông là sư đệ của Vương Trùng Dương phải toàn chân giáo, tính tình giống trẻ con nên có biệt hiệu lão ngoan đồng. Sau khi Vương Trùng Dương qua đời, Chu Bá Thông mang bí kíp Cửu Âm Chân Kinh, mang đi giấu nhưng bị vợ chồng Hoàng Dược Sư lừa lấy mất và bị nhốt trên đảo Đào Hoa. Do vợ trẻ của Hoàng Dược Sư mất sớm nên ông đau buồn và quay ra oán ghét lão ngoan đồng vì hay trù ẻo vợ ông nên đã đánh gãy chân Chu. Chu sống trên đảo suốt 15 năm và nghĩ ra nhiều bộ môn võ công quái dị nhưng cũng tập luyện được bản lĩnh vô cùng cao thâm. Khi quát tỉnh lên đảo, Chu vô tình có được Cửu Âm Chân Kinh nên võ công đã vượt qua cả Đông Tà, Tây Độc, Nam Đế, Bắc Cái. Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do TVB sản xuất. Phim có sự tham gia của Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Đứng đó, rửa theo. Tại nhưng đừng được kịp người. Sao không rửa theo? Nè, rửa qua lên. Rửa theo. Làm người làm nữa. Ê, tới đây nè. Cho đường bác hả? Hay quá. Tần Hoàng tên cũ là Lương Nhật Thành, sinh tháng 6 năm 1948, là diễn viên cam thảo của đài TVB Hồng Kông. Vợ anh là Mạc Bội Văn, một phát thanh viên cao cấp. Sau khi chuyển từ giai nghệ điện thị CTV sang TVB, Tần Hoàng đã phục vụ hơn 20 năm, tham gia 110 bộ phim truyền hình và luôn đóng vai người béo tốt. Ví dụ như lão ngoan đồng Chu Bá Thông, Mao Thập Bát trong Lộc Đỉnh Ký, vân vân. Tần Hoàng đã tham gia liên tiếp 20 bộ phim của Kim Dung và là diễn viên đóng nhiều vở của Kim Dung nhất. Tần Hoàng sinh ra trong một gia đình bình thường và sống cùng gia đình ở Hoàng Đại Tiên, quê gốc của ông là thành phố Thanh Viễn, tỉnh Quảng Đông. Cha của ông là Lương Toàn Lợi đã mở tiệm Lương Toàn Lợi dao và keo ở thành phố Cửu Long. Khi còn nhỏ, anh đánh bắt cá ở ruộng và sông gần nơi ở, học rất tốt, theo học trường Phật học Chi Lâm và trường trung cấp Đại Đồng trên đường Á Giai Lão Nhai ở Vượng Giác. Anh thường đạp xe trở về trường từ nơi ở của mình trong thời gian đi học. Sau khi tốt nghiệp, anh làm việc trong lĩnh vực kiến trúc. Cho đến năm 1975,
Giai nghệ điện thị được ra mắt. Anh gặp người sáng lập đài phát thanh Hà Tá Chi dưới sự giới thiệu của Mạc Bội Văn của Đài Phát thanh Thương mại Hồng Kông lúc bấy giờ, và dưới sự giới thiệu của Hà Tá Chi, anh đã làm quen với nhà sản xuất bộ phim Thần Điêu Đại Hiệp của Giai nghệ điện thị. Vì vậy, anh ấy đã được yêu cầu trở thành một diễn viên. Sau đó, vì nhà sản xuất cảm thấy Tần Hoàng tự hào về màn trình diễn của anh nên đã sắp xếp cho anh vào vai Châu Bá Thông. Kể từ đó, Tần Hoàng bước chân vào làng giải trí với tư cách là một diễn viên. Sau khi Giai nghệ điện thị CTV phá sản, anh đã từng tham gia các cuộc biểu tình liên quan để phản đối việc đài truyền hình không trả lương cho nhân viên. Trước giờ anh vẫn đang gấp rút quay bộ phim, nhưng xảy ra chuyện, quản lý cấp cao của đài truyền hình Giai nghệ điện thị CTV quyết định kết thúc hoạt động, để Tần Hoàng tham gia diễu hành. Ngay sau đó, anh gia nhập Thiệu Thị huynh đệ trong vài năm và tham gia đóng phim của đạo diễn Lý Hán Tường. Vào thời điểm đó, cả hai đã biết nhau và họ hợp tác với nhau trong thời kỳ Giai nghệ điện thị khi Lý Hán Tường yêu cầu Tần Hoàng thử quay các phim trinh thám. Sau đó, anh thấy hình tượng nhân vật của Tần Hoàng tốt nên đã sắp xếp để anh quay bộ phim Quân Phiệt Thú Sử. Sau đó anh tham gia nhiều phim của Thiệu Thị huynh đệ. Hầu hết các bộ phim của Lý Hán Tường đều có sự diễn xuất của Tần Hoàng. Và nghệ danh này đã được đổi bởi đạo diễn vĩ đại Lý Hán Tường. Hồi đó, đạo diễn muốn đổi cho anh một nghệ danh danh giá, và cuối cùng quyết định gọi anh là Tần Hoàng, nghĩa là xuất phát từ Tần Thủy Hoàng. Tuy nhiên, sự nghiệp diễn xuất của Tần Hoàng không được danh giá như tên tuổi của anh. Trên thực tế, sự nghiệp của anh không mấy suôn sẻ và bình thường. Năm 1978, nhà sản xuất Tiêu Sình và TVB đều quan tâm đến Tần Hoàng. Anh xuất hiện lần đầu trong bộ phim truyền hình Thiên Long Quyết Hạ Cáp Cáp của Lý Hán Tường, và sau đó ký hợp đồng với TVB. Mối mặn thâm thù là bộ phim truyền hình đầu tiên của anh được quay trên đài TVB. Giờ đây, anh đã có hơn 30 năm phục vụ TVB, xuất hiện trong hơn 110 tập phim, vai trò của nó gắn liền với góc nhìn đáng yêu béo phì về lòng trung thành, chẳng hạn như tiểu thuyết. Tần Hoàng là một trong những cây đại thụ tại TVB nói riêng và tên tuổi lão luyện trong làng phim ảnh Hồng Kông nói chung. Ông ký hợp đồng với TVB và vẫn chăm chỉ đóng phim đến tận ngày nay. Nam diễn viên nổi tiếng với 4 lần đóng vai lão ngoan đồng, Chu Bá Thông trong tác phẩm Anh hùng xã điêu bản và Thần điêu đại hiệp bản 1976 do CTV sản xuất và bản 1983 do TVB sản xuất đã khiến ông được biết đến ở Đại Trung Quốc. Sau này, Tần Hoàng được biết đến nhờ những nhân vật phụ hài hước trong các phim truyền hình xứ Cảng Thơm. Ông cũng để lại ấn tượng mạnh khi hóa ác trên màn ảnh. Năm 2016, anh được trao giải Nam diễn viên chuyên nghiệp tại lễ trao giải Ngôi sao ngàn năm để ghi nhận những đóng góp và nỗ lực của anh trong hoạt động nghệ thuật. Hiện tại, ngoài đóng phim truyền hình, Tần Hoàng còn xem các chương trình thể thao và phim tài liệu khi rảnh rỗi. Ngoài ra, anh còn pha trà với bạn bè và nghe những bài hát do người nước ngoài hát. Những năm gần đây, Tần Hoàng liên tục gặp vấn đề về sức khỏe. Tái ngộ trên đài truyền hình vệ tinh Chiết Giang vào ngày 28 tháng 5 năm 2011. Điều khiến mọi người cảm động là lão ngoan đồng Châu Bá Thông nghịch ngợm Tần Hoàng, sinh năm 1948, đã nặng 260 kg, khi đi lại phải cần người khác giúp đỡ. Năm 2008, báo chí đưa tin Tần Hoàng chuẩn bị đáp chuyến và trở lại thành phố đảo Hồng Kông vào khoảng 10 giờ 37 phút tối. Tần Hoàng vô tình trượt chân ngã xuống biển ở chân cầu giữa phà và bến tàu, đập đầu vào cọc gỗ, bị thương nặng và bất tỉnh. Người bạn cũng bị rơi xuống nước ngay khi giữ anh ta, khiến mặt anh ta bị đập vào đá và vỡ nát. Tần Hoàng được thủy thủ bến tàu và lính cứu hỏa cứu đưa vào bờ, vội vã đến Cục Y tế Thường Châu để cấp cứu, và sau đó được đưa đến bệnh viện quận Đông bằng máy bay trực thăng để điều trị vào sáng sớm. Nhưng Tần Hoàng, người hôn mê sâu, không nhớ ra. May mắn thay, dù Tần Hoàng bị một cột gỗ đánh vào sau đầu và khâu 7 mũi, nhưng ông đã hồi phục rất nhanh. Đến ngày thứ 2 nhập viện, ông đã rút vòi và xuất viện sau vài ngày nghỉ ngơi. Vào ngày 1 tháng 11, trong lúc đang tuyên truyền cho bộ phim Bước qua ranh giới 2, Tần Hoàng không may bị té ngã và nhanh chóng được đưa đến bệnh viện điều trị. Qua kiểm tra, bác sĩ phát hiện ông bị gãy xương vai. Sau hơn một tuần được chăm sóc, nam diễn viên xuất viện vào hôm 11 tháng 11. Ông phải di chuyển bằng xe lăn, lộ gương mặt tiều tụy và đặc biệt phần chân có dấu hiệu bị phù nề. Trước giới truyền thông, Tần Hoàng thừa nhận chấn thương khiến ông rất đau. Ngôi sao Hồng Kông 72 tuổi tiết lộ bản thân sẽ phải nghỉ ngơi cỡ 6 tuần, 2 tuần nữa sẽ tái khám và sau tháng 11 có thể đi làm việc lại. Chia sẻ về nguyên nhân phải nhập viện hồi đầu tháng 11, Tần Hoàng giải thích có lẽ vì giảm cân quá nhanh nên ông bị kiệt sức và bất ngờ ngã tại sự kiện. Việc giảm béo cũng khiến nam nghệ sĩ đi đứng không bình thường và giữ thăng bằng không tốt. Ngoài ra, ông cũng phủ nhận mắc bệnh liên quan đến tim mạch và khẳng định, tất cả là do tôi giảm cân quá nghiêm túc, dẫn đến thể lực mình không tốt mà thôi. Ông kể đã bắt đầu giảm cân với sự trợ giúp của phía bệnh viện từ tháng 7 năm 2020.
Đặc biệt, lý do Tần Hoàng muốn kiêng cữ là sức khỏe. Ông kể, khi đi khám bệnh vào tháng 5, tôi biết được dây thần kinh tọa đã bị các lớp mỡ chèn ép, nên tôi quyết định giảm cân. Tài tử sinh năm 1948 bật mí hiện vòng eo đã giảm được 7 inch, hơn 17cm, trong khi mục tiêu của ông là giảm được 10 inch, cỡ 25cm. Sự nghiệp diễn xuất tuy không có nhiều tiến triển nhưng luôn không gặp sóng gió và rất ổn định. Những năm gần đây, nỗi lo lắng nhất của Tần Hoàng có lẽ là chuyện gia đình rối ren, thường xuyên xảy ra tai nạn. Ngay từ năm 23 tuổi, tuân theo quan niệm lập gia đình trước, lập nghiệp sau, Tần Hoàng và Mạc Bội Văn đính hôn, không tổ chức tiệc cưới hoành tráng, cùng nhau mưu sinh, lúc đó họ vẫn rất tình cảm. Mạc Bội Văn vốn xuất thân trong làng ca nhạc đã có những bài hát nổi tiếng như Kình Thảo Kiều Hoa. Sau khi kết hôn, cô có 3 người con trai và 1 cô con gái nên cô chọn cách lui ra khỏi sân khấu, lui về hậu trường để vào ngành phát thanh truyền hình. Cô cũng giới thiệu người yêu là Tần Hoàng vào giới showbiz. Nhưng vô tình, mối quan hệ của hai vợ chồng đã thay đổi, có thể là Tần Hoàng, người đang dần trở nên nổi tiếng, bị vây quanh bởi quá nhiều cô gái đẹp. Điều này đã gây ra sự hiểu lầm của Mạc Bội Văn, hoặc cũng có thể là sự ở bên nhau ít đi và tình yêu ngày càng phai nhạt. Mối nghi ngờ ngày càng tăng, tóm lại, Mạc Bội Văn đã đệ đơn yêu cầu ly hôn. Khi tôi trở nên nổi tiếng, liên tục có những người phụ nữ thể hiện những lời chúc tốt đẹp với tôi, nhưng tôi không làm gì sai, không phải một lần. Tôi sợ phiền phức. Sau này, sự nghiệp sa sút, ít cô gái đến gần tôi hơn, thậm chí vợ tôi cũng bắt đầu không thích điều đó. Tổng cộng có 6 lần Mạc Bội Văn yêu cầu ly hôn, Tần Hoàng chính mình cũng không hiểu lý do, tôi chỉ có thể thuyết phục bản thân rằng danh tiếng của tôi đã giảm sút. Vì vậy, anh ta kiên quyết không đồng ý, và ngay cả một số người con đã kết hôn cũng không thể hiểu được việc ly hôn của cha mẹ. Mạc Bội Văn đã phải dẹp tan suy nghĩ của mình dưới sự phản đối chung của chồng con, nhưng hai vợ chồng đã ly thân để yên bề gia thất. Bây giờ chúng ta đã ly thân hơn 20 năm, không có chính thức ly hôn, khi lớn tuổi cũng không cần những hình thức này. Tần Hoàng mua một căn nhà rộng 110 m² ở quận Loa Hu, thâm quyến với giá 800.000 nhân dân tệ và sống một mình ở Đại Lục. Việc dành thời gian quay phim và đi lại giữa hai nơi hàng ngày khá phiền phức. Vợ của Tần Hoàng là một nhân vật nổi tiếng trong ngành phát thanh truyền hình, cô kết hôn năm 23 tuổi, Tần Hoàng có cháu trai năm 40 tuổi. Tuy nhiên, sự nghiệp của Tần Hoàng sa sút, mối quan hệ vợ chồng xuất hiện nhiều vấn đề. Năm 2008, khi anh bị tai nạn, trong thời gian nằm viện chỉ có người bạn là Lý Gia Thành đến thăm anh. Về phần vợ anh, Mạc Bội Văn, vì tình cảm đã suy yếu, cô không xuất hiện trong bệnh viện và chỉ thốt lên khi bị phóng viên liên tục quấy rối qua điện thoại. Anh ấy không sao, cảm ơn anh đã quan tâm, hôm nay trăm ngàn cuộc gọi đến, coi như tôi đang chờ làm chuyện không vui khác, chính tôi nghe thấy cũng không vui. Ngoài vợ, một số người con cũng rất xa lánh Tần Hoàng, chỉ có một cô con gái được chụp ảnh đến thăm ông trong bệnh viện. Trong suốt quá trình, Tần Hoàng không thông báo ngay cho các con, kể cả việc rơi xuống. Anh tự đánh giá mình không phải là một người cha tài giỏi, vì công việc đóng phim quá bận rộn, anh ít tham gia vào quá trình trưởng thành của con cái, lại chểnh mảng với con cái. Hồi đó con gái út muốn đi du học nhưng anh đã từ chối các con vì học phí cao. Hối hận về cuộc đời của mình. 3 năm trước, khi vợ ông là Mạc Bội Văn lặng lẽ qua đời, dù sao cũng là tình cảm vợ chồng, từ đó đã trở thành một nút thắt trái tim của Tần Hoàng. Tần Hoàng không ở cùng con cái, vẫn sống một mình ở Đại Lục, nhờ vú nuôi chăm sóc cuộc sống hàng ngày, yếu ớt đưa ra lời giải thích, nói không muốn quấy rầy, phiền toái con cái đã lập gia đình. Bây giờ vợ chồng con cái không thích nói chuyện lắm. 2-3 câu nói gì cũng không có, nhưng bọn họ đều có gia đình, thích cháu nội hơn. Tần Hoàng ngày nay chỉ sống một mình, đã thuê người hầu ở nhà, nói không chừng có thể chết một mình. Hy vọng Tần Hoàng có thể cùng con cái khôi phục tình cảm càng sớm càng tốt, dù sao anh cũng quá cô đơn. Cuối cùng, chúng ta hãy cầu chúc cho anh ấy một cuộc sống hạnh phúc và sức khỏe tốt. Lưu Giang trong vai Hoàng Nhan Hồng Liệt. Lưu Giang tham gia phim Anh hùng xạ điêu năm 1983. Ông trong vai Hoàng Nhan Hồng Liệt, đây là một trong hàng loạt vai diễn nổi tiếng của ông. Trong phiên bản Anh hùng xạ điêu 1994 thì ông lại trong vai Thành Các Tư Hãn, Thiết Mộc Chân. Trong một lần đi sứ ở Nam Tống, y và quân đội bị Khưu Sứ Cơ đánh bại. Y bị thương nặng phải giả chết mới thoát nạn. Hoàng Nhan Hồng Liệt được vợ Dương Thiết Tâm, Bao Tích Nhược cứu sống, chăm sóc cho khỏi bệnh. Say mê nhan sắc của nàng, sau khi lành bệnh, y lại đem quân tấn công nơi ở của các ân nhân mình, giết chết Quách Khiếu Thiên, làm vợ chồng họ Dương lạc nhau. Tiếp đó y lại dụ dỗ, lấy Bao Tích Nhược làm vợ. Tại nước Kim, Bao Tích Nhược sinh ra Dương Khang. Dù biết đó không phải con mình nhưng y vẫn rất yêu quý Dương Khang. Cặp cha con này rất tâm đầu ý hợp trong việc bàn mưu tính kế, cùng nhau toan tính tiêu diệt các cao thủ võ lâm, tấn công Đại Tống.
Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do T. Mẹ! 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 Thích Dược! Thích Dược! Mẹ! Thích Dược! Thích Dược! Mẹ! Lưu Giang sinh ngày 24 tháng 8, 1946, 74 tuổi, tại Hồng Kông thuộc Anh. Rất nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trong làng điện ảnh Hồng Kông đều gọi Lưu Giang là thầy. Không chỉ vì tuổi nghề mà còn vì những cống hiến của ông trong làng điện ảnh. Lưu Giang xuất thân là diễn viên kinh kịch, năm 12 tuổi đã đến tận Đài Loan để học tập và quay về Hồng Kông vào năm 1966. Tuy nhiên việc kinh kịch không phát triển được nên ông chuyển sang làm chỉ đạo võ thuật điện ảnh, rồi làm công việc lồng tiếng trong một thời gian mới chính thức thử sức với diễn xuất. Trước khi đầu quân cho TVB, Lưu Giang từng làm việc cho vài đài nhỏ và quay không ít bộ phim. Mãi đến năm 1981, Lưu Giang mới chính thức gia nhập TVB. Từ đó đến nay Lưu Giang vẫn cống hiến không ngừng nghỉ cho TVB, và là một trong những nghệ sĩ trung thành nhất khi chưa từng rời khỏi nhà đài. Nhắc đến Lưu Giang, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến hàng loạt vai diễn nổi tiếng của ông. Ông xuất hiện trong khoảng 300 phim Hồng Kông. Ông đóng nhiều phim kinh điển của TVB như Anh hùng xạ điêu 1983, Vai Hoàng Nhan Hồng Liệt, Lộc Đỉnh Ký 1984, Lâm Xuân 1986 trong vai Cao Cầu, ỷ Thiên Độ Long Ký 1986, Cái Thế Hào Hiệp, Đại Thời Đại, Thần Điêu Đại Hiệp 1995, Tiếu Ngạo Giang Hồ 1996, vai Hướng Vấn Thiên, 30 ngày điều tra. Những năm gần đây ông đóng thập nhị truyện thuyết, Đồng Minh, Tài Thần Giá Đáo, Lý Từ Thành trong Thuyết Sơn Phi Hồ, Thượng Tránh Bằng trong Nối Nghiệp. Cống hiến nhiều năm như thế nhưng Lưu Giang rất ít khi nhận được sự công nhận của nhà đài. Mãi đến năm 2013, ông mới được giải diễn viên kiệt xuất của TVB và giải thành tựu vào năm 2014 ở Malaysia. Năm 2018, Lưu Giang bất ngờ được đề cử giải thị đế với vai Cốc Gia trong cuộc chiến nữ quyền. Không thể chịu nổi lịch làm việc dày đặc và lấy đêm làm ngày của TVB, nam diễn viên Lưu Giang đã quyết định giải nghệ và ngưng làm việc với nhà đài để tận hưởng tuổi già. Nam diễn viên Lưu Giang năm nay đã 74 tuổi. Tính đến hiện tại ông đã hoạt động trong làng giải trí được 53 năm. Trên HK01, Lưu Giang cho biết hứng thú đóng phim xong buộc rời nhà đài từ ngày 15 tháng 1. Ở tuổi ngoài 70, ông thường làm việc đến nửa đêm, rạng sáng, thậm chí có hôm buổi sáng mới quay phim xong, phải tự lái xe về trong trạng thái lờ đờ. Nếu công ty điều xe đưa đón, dù giảm lương tôi còn có thể chấp nhận. Nhưng bây giờ tiền lương còn không đủ nuôi xe, làm sao tiếp tục làm việc, nghệ sĩ gạo cội nói. Lưu Giang kết hôn năm 1973, có một con trai. Quảng Tá Huy sinh năm 1956 mất năm 2015 trong vai Doãn Chí Bình. Quảng Tá Huy đóng Doãn Chí Bình, diễn viên sinh năm 1956 làm việc cho TVB từ năm 1978, góp mặt trong nhiều phim khác như Đại Thái Giám, Đoàn Viên, Phi Nữ Chính Truyện, Cung Tâm Kế, Pháp Chứng Tiên Phong. Quảng Tá Huy được chẩn đoán mắc ung thư đại trực tràng năm 2014. Sau đó Khánh Kiệt vì chi phí chữa bệnh, ông mất năm 2015. Quảng Tá Huy kết hôn lần đầu năm 1984 và có 3 con gái. Năm 2013, ông trúng tiếng sét ái tình với một phụ nữ Trung Quốc đại lục kém mình 19 tuổi. Lúc bấy giờ, Quảng Tá Huy nói rằng kinh tế ông không vững, lại nợ nần nhưng người này vẫn quyết cưới ông. Kết hôn lần 2 được nửa năm, diễn viên phát hiện bệnh, người vợ chăm sóc ông tận tình, không rời nửa bước. Châu Tinh Trì trong vai diễn tù binh, vai quần chúng. Châu Tinh Trì lúc đó chưa có danh tiếng, chỉ là một tên ăn mày bị Mai Siêu Phong đánh chết. Ê! Hai đứa bay là người gì? Tôi là người Đại Tông. Tôi gan, dám giở mặt với lính triều đình á. Ông nội ơi, có phải ông hỏi tôi người gì phải không? Coi tụi bay điên điên khùng khùng, chắc là con đồ. Lục xét tụi nó. Ê, đứng dậy mày. Đứng dậy. Ê, đứng dậy nha. Làm gì vậy? Xin lỗi. Xin lỗi nha. Xin lỗi nha. Đại ca, xin trả lại chút để chúng nó mua đồ. Ông Dương tao càng bị người ta ám sát, tao còn chưa hoài nghi tụi bay còn muốn trả giá hả? Đáng đời lắm. Mày nói gì? Không gì. Xin lỗi nha.
Đây. Tô Hạnh Tuyền sinh năm 1952 mất năm 2013 trong vai Lý Bình. Tô Hạnh Tuyền tham gia phim Anh hùng xạ điêu năm 1983. Lý Bình chính là mẹ của Quách Tĩnh, là một người mẹ vô cùng tuyệt vời. Nếu như không có sự dẫn dắt của bà thì cũng sẽ không có anh hùng Quách Tĩnh xuất hiện. Khi Thành Các Tư Hãn đem bà ra để uy hiếp Quách Tĩnh tấn công Đại Tống, bà đã dùng cái chết để dạy con trai, đi theo người chồng đã mất Quách Khiếu Thiên. Và người đóng vai Lý Bình trong Anh hùng xạ điêu 1983 là Tô Hạnh Tuyền. Phim Anh hùng xạ điêu năm 1983 gồm 59 tập do TVB sản xuất. Phim có sự tham gia của Huỳnh Nhật Hoa, ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Dương Phán Phán. Bác mai cái áo này xong lâu lắm rồi, nhưng không dám tặng cho cháu thôi. Nhưng mà... Tô Hạnh Tuyền tên tiếng Anh là So Han Suen, sinh năm 1952 mất ngày 12 tháng 6 2013, sinh ra ở Hồng Kông và tin theo Phật giáo. Cô gia nhập TVB sau khi tốt nghiệp khóa đào tạo nghệ sĩ TVB khóa 1 năm 1972 với tư cách là một diễn viên Hồng Kông. Các tác phẩm tiêu biểu bao gồm Đoạt Mệnh Kim năm 2011 và Cảnh sát mới ra trường năm 1984. Tô Hạnh Tuyền sau đó còn gây ấn tượng cho khán giả qua vai diễn Diệp Tú Vân trong bộ phim kinh điển Nghĩa Bất Dung Tình. Dù chỉ là một lao công nhưng nuôi dưỡng được hai anh em Đinh Hữu Kiện và Đinh Hữu Khang. Tô Hạnh Tuyền mất năm 61 tuổi do căn bệnh tiểu đường cùng với tai biến nhẹ và nhiều bệnh tật ẩn trong người. Cảm ơn các bạn đã xem. Đừng quên like và share clip này nhé các bạn để ủng hộ kênh. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh Xương Rồng Channel review phim tiểu sử diễn viên Hoa ngữ TVB nha các bạn. Các bạn xem thêm các clip khác tại